Các bạn nhìn này, bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục đến cái phần mà chỉnh màu. Thì hôm nay tôi sẽ dạy cho các bạn về chỉnh màu cho nó tươi lên. Các bạn đi chỉnh màu tươi lên như sau. Tại sao chỉnh màu tươi? Thì bây giờ chúng ta sẽ có một cái biểu tượng là chúng ta sẽ bật file ảnh. Đây ạ. Khi mà chúng ta chọn một cái hình ảnh như này thì các bạn sẽ thấy rằng là chúng ta có cái màu như này. Thì trong những giá trị mà khi chúng ta chụp ảnh bên ngoài, các bạn để ý tập trung này. Khi mà chúng ta chụp ảnh bên ngoài thì có những cái ảnh mà chúng ta chụp vào mùa đông thì trời nó rất là lạnh, nên cái sắc của cái màu nó không được đẹp lắm, của cái tấm ảnh ấy nó không được tươi lắm. Thì để muốn cho nó tươi lên thì người ta có một cái công cụ trong Photoshop. Có nghĩa là trong Photoshop nó có rất nhiều công cụ khác nhau. Ví dụ chỉnh sáng tối, chỉnh tươi màu, xong rồi làm cho màu biến đổi các kiểu khác nhau. Thì chúng ta phải mỗi một cái này chúng ta phải nắm rất là kỹ. Thì sau này chúng ta làm cái phần chỉnh màu chúng ta mới ngon được. Nào các bạn nhìn này. Hôm trước thì tôi có một cái bạn ở tận trong thành phố Hồ Chí Minh, bạn mới gửi cho tôi một tấm ảnh cưới. Sau đó bạn nói thầy xem cái này chỉnh cho trong trẻo lên cái thì mình chỉnh xong mình gửi lại cho bạn, bảo là em chỉnh mãi mà không đạt được cái màu của thầy, thì thầy có thể hướng dẫn em từng bước một không thì thực sự nó rất là khó. Bởi vì làm sao để muốn hướng dẫn được cái đấy thì bạn phải có một cái giá trị là gốc đấy. Tôi cần gốc của các bạn, nên là các bạn nên làm kỹ cho tôi cái việc này. Ví dụ qua chỉnh Ctrl L, Ctrl M thì các bạn phải hiểu nó tại sao và chúng ta chỉnh được, và chúng ta chắc chắn phải nắm được cái đấy thì sau này khi bạn gặp ảnh một cái ảnh gì đó bạn mới chỉnh ngon được. Các bạn hiểu không ạ? Thế bạn như này, chọn vào image và chúng ta chọn vào adjustment và chúng ta chọn vào đây. Đây chính là cách làm cho ảnh tươi màu. Các bạn ghi đi, cách làm ảnh tươi màu như sau. Ghi vào nhá. Các bạn lưu ý này, trong Photoshop nó rất là rộng. Nó rất là rộng bởi vì nó còn có quá nhiều những hiệu ứng mà để chúng ta lưu ý. Chúng ta sẽ dừng lại 5 phút. Nào các bạn nhìn này, vậy thì vào đây thì khi mà chúng ta chọn vào image, chúng ta chọn vào adjustment và chúng ta chọn vào biểu tượng như sau. Các bạn nhìn này chưa? Thì trong cái phần bảng như này ấy, nó gồm có hai phần. Phần thứ nhất là phần viết trên và phần thứ hai là phần viết dưới. Thì cái phần viết trên là gọi là chỉnh màu tươi nhẹ. Có nghĩa là cái độ tươi của cái màu ấy thì nó sẽ làm sao nó vừa phải thôi. Còn ở dưới thì nó sẽ mạnh hơn, phần saturation sẽ mạnh hơn, là cái cường độ và áp lực của nó. Bởi vì bản chất của cái đối tượng dưới ấy, nó dùng từ màu gốc của tấm ảnh này nó tăng giá trị lên. Ví dụ màu đỏ ví dụ màu cam nó tăng lên thì nó sẽ trở thành màu đỏ, vàng sẽ trở thành cam, và tất cả những cái màu đấy nó sẽ tươi lên 1-2 độ. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Vậy thì trước khi làm điều đấy tôi sẽ nhân bản cái lớp này là làm 2 cho các bạn bằng Ctrl G. Nguyên tắc của việc chỉnh ảnh phải Ctrl G đã. Đồng ý việc này không ạ? Phần thứ hai, chúng ta chọn vào image và chúng ta chọn vào đây và chúng ta chọn vào biểu tượng làm tươi màu. Từ đây đến xong rồi nhá, đến đây này. Thì tôi đẩy cái này lên cho bạn xem này, tôi đẩy cái này lên. Thì sau khi đẩy xong thì bạn sẽ xem trước và sau này. Trước là như này và sau như này. Thì bắt đầu bạn thấy cái sắc của cái màu nó sẽ đậm lên 1 độ. Các bạn hiểu cái này chưa? Ok, vậy cũng tương tự như vậy, tôi sẽ ấn vào reset lại bằng phím Alt, tôi reset lại để trở về cái ảnh gốc ban đầu, nhìn không ạ? Thì bây giờ tôi chỉnh cái phần phía dưới cho bạn là phần saturation, tôi kéo này cho các bạn hết cỡ thì các bạn có thấy là nó sẽ làm sao? Vậy thì với cái cách này người ta có thể biến nó trở thành về hoàng hôn. Vậy thì người ta có thể chỉnh thành bình minh được không ạ? Bình minh thì các bạn chỉ việc kéo này cho tôi ngược lại. Ok. Thì cái ảnh nó sẽ bị nhạt lên một độ. Người ta gọi là cái cơ chế làm cho ảnh tươi màu lên. Thì cũng có một cái cơ chế làm cho cái ảnh nó nhạt màu đi. Và nhạt màu như này thì các bạn sẽ, em ơi để ý một tí. Nào, tập trung vào việc này nhá. Việc này rất quan trọng. Các bạn nhớ một điều rằng đây là cái ngưỡng số 2 của việc mà chúng ta có thể làm được chỉnh màu không đấy. Mà muốn ảnh đẹp và sau này thiết kế chuyên nghiệp thì người ta phải có ảnh đấy ạ. Và sau này cũng có thể là cuộc đời của các bạn bị nhảy sang một cái phần khác, đó là chúng ta đi về chụp ảnh. Chúng ta kiếm được nhiều tiền hơn chụp ảnh thì chắc chắn bạn không dùng cái này mới là này. Đừng có tưởng là cái phần Lightroom là kinh khủng, Lightroom chưa kinh khủng đâu, bởi vì đấy là những cái có sẵn, thằng nào nó cũng chẳng chỉnh được. Nhưng cái này là chỉnh riêng lẻ từng cái một thì câu chuyện là khác hẳn nhá. Nên là tôi đã có từng học viên tôi sinh năm 1987 ra ngoài, đầu tiên là bạn thiết kế thời trang, ra ngoài chỉ chụp chơi thôi, nhưng mà bạn về bạn chỉnh Photoshop cứ từng tí một phát. Sau khi bạn up lên tự nhiên là rất nhiều người thích về ảnh đấy, và cuối cùng bạn hình thành nên cuộc đời đi chụp ảnh. Bây giờ bỏ nghề đi chụp ảnh kiếm tiền. Rất đơn giản đấy, hồi xưa ra bãi đá sông Hồng và chỉ chụp và cho không lấy tiền, nhưng về sau chụp đẹp quá, chỉnh đẹp quá, tự nhiên nó cứ giới thiệu nhau là cứ đến với con bé đi chụp, thế cuối cùng tự nhiên nó kiếm tiền được thôi. Đúng không ạ? Chúng ta cũng không lường trước được cái vấn đề này, nhưng làm nghề thì cái gì cũng phải chắc. Ông không chắc còn lâu mới lương cao.
tôi nói thật cho biết nhá. Nên cái việc này là việc chơi, ai cũng muốn chơi, tôi cũng muốn chơi, tôi cũng muốn chơi, mà không chơi mà lại ra tiền thì mà thích rồi, đúng không ạ? Chứ còn việc này nào bây giờ các bạn nhìn này. Vậy thì với cái cơ chế này nhá, các bạn sẽ đẩy lên đây, nhìn chưa? Đẩy này tươi màu và đẩy lên là xuống hết cỡ thì nó sẽ thành đen gì? Đen trắng. Vậy thì tôi có thể đẩy hết cỡ cái này lên được không ạ? Nhìn này, đẩy hết cỡ này xuống và đẩy hết cỡ cái này lên. Các bạn sẽ nhìn thấy ở đây nó cũng có những cái tông màu trước và sau. Nhìn chưa? Buổi sáng người ta có gì như này. Và buổi gì ạ? Đấy thì cái vấn đề là các bạn muốn chỉnh là tông. Vậy thì cái việc mà chỉnh một cái tông ảnh đấy, người ta có thể là nhạt hay đậm là tùy thuộc vào cái yêu cầu của khách hàng. Khách hàng bảo là anh ơi, anh chỉnh cho em cái màu nó tươi lên một tí, thì ok, tôi sẽ chỉnh tươi. Ok, cái da mặt của cô gái nó bị sao? Bởi vì là nhớ một điều rằng tất cả những cái việc chỉnh này các bạn phải lưu ý là chúng ta có một hệ thống mặt nạ. Mặt nạ nghĩa sao? Là chúng ta đang dùng với hai ảnh, các bạn đồng ý tôi cái này không ạ? Khi mà tôi có hai ảnh được thì tôi được quyền tôi tạo ra mặt nạ, và tôi muốn rằng cái chỗ nào nguyên bản nhận gốc thì tôi chỉ việc xóa đi, đúng không ạ? Đấy, tôi ấn vào đây mặt nạ. Thì cái mặt nạ đen thì các bạn nhớ một điều rằng phải nắm chắc cho tôi, đó là màu mặt nạ trắng thì dùng với bút đen để xóa mất cái hình đó. Còn ngược lại là mặt nạ đen thì lại dùng với bút trắng để vẽ cái hình màu trắng lên, sẽ hiện được cái hình đó. Thì các bạn nhớ nhá, mặt nạ là vấn đề cực kỳ quan trọng nên không thể quên được đâu. Cắt ghép ngon, mặt nạ quen, brush không được quên. Đấy là những cái tiêu chí của những cái ngưỡng mà trong Photoshop không thể quên được. Nếu em quên cái này sau này em làm cực kỳ vất vả nhá. Nào, sau khi làm xong này tôi được quyền làm sao? Tôi muốn cái người, cái bầu trời các kiểu là ngon rồi, tôi muốn là cái người giữ nguyên được cái cũ, được không ạ? Và nó sẽ tạo ra một giá trị tương phản giữa nóng và lạnh. Có nghĩa là bầu trời xung quanh cảnh vật thì rất là nóng nhưng người thì rất là lạnh. Bởi vì cái này sau này các bạn còn áp dụng cho làm về phim mà. Làm poster phim mà em lại không biết cách làm thì chắc chắn là sẽ lại bị loại tiếp. Mà nếu mà làm cho các công ty về làm là nhận diện quảng cáo các kiểu thì còn vất vả nữa. Nào, sau khi làm xong này tôi có mặt nạ thì cái mặt nạ này là mặt nạ trắng và tôi dùng với bút màu đen là B. Và lúc này tôi chọn màu B như này thôi. Cái đầu bút hơi to quá, chúng ta chỉnh cho nó to lên. Và chỉnh to lên như này thì xong ạ. Chúng ta sẽ chơi một trò như sau là có những bạn là khi mà tôi tô này sợ nó bị lem nhem ra ngoài. Các bạn đồng ý không ạ? Thì tất nhiên bạn sẽ chọn opacity rơi tầm khoảng 48% hoặc 50% để có thể tô một phát là không phải mất ngay mà nó chỉ mất hơi mờ mờ thôi, bởi vì nó vẫn giữ nguyên được cái sắc thái của cái màu phía trên. Hiểu chưa? Và tôi tô như này. Và tô lần thứ hai thì bắt đầu nó bị xóa lần thứ hai, và tôi tô nhiều thì nó bị xóa nhiều. Tay này tôi sẽ giảm độ cường độ tí. Ok. Nhìn chưa? Và sau khi mà đến đoạn cuối thì tôi sẽ tăng cái giá trị này bởi tôi muốn xóa cái bờ đá. Đây ạ. Được chưa? Vậy thì tôi sẽ trước và sau. Đấy. Với cạnh như này. Rồi, ok, vậy thì đây là cái cách mà người ta gọi là làm tươi màu lên. Thì tươi màu có hai thể loại, đó là tươi màu nhẹ và tươi màu sao ạ? Mạnh. Thì với cái tươi màu nhẹ và tươi màu mạnh đấy thì nó sẽ khiến cho chúng ta tạo ra những cái ảnh mà phong cách từ ngày xưa. Phong cách ngày xưa thì nó có một cái màu nó hơi bị tái một tí. Có những cái màu tươi nhưng có cả màu tái. Bởi vì các bạn có thấy rằng là trong những cái sản phẩm như chúng ta chọn cho những cái đội mà thi người mẫu ạ, nó có những cái buổi chụp hình là chụp với những cái sản phẩm như là mặc như công chúa đấy, giáp giết các thứ đàng hoàng, xong đó có rắn rết là bò xung quanh người. Sau đó người ta sẽ chỉnh cái màu lên hơi tái tái theo kiểu cổ điển từ ngày xưa đấy. Thì người ta phải làm cách nào? Thì tốt nhất để muốn cổ điển thì cái màu nó sắc nó phải giống tông ngày xưa đã. Phần thứ hai, người ta có các phụ kiện để làm gì? Vậy thì cái ảnh ngày xưa nó phải xước lên một tí. Các bạn đồng ý không thôi? Ok, vậy thì để mà làm đấy thì chúng ta sẽ tiếp tục đến phần số 2 trong phần Control. Chúng ta sẽ chọn đến một cái biểu tượng. Đây ạ. Tôi sẽ chọn vào phần đây, tôi sẽ chọn vào ổ E, tôi chọn vào thư bên ảnh, tôi chọn vào D. Và tôi sẽ chọn vào đây, thì ở đây tôi có một cái ảnh. Bạn nhìn cái ảnh này chưa? Trước khi làm cái này thì cũng giống như là lần khác, tôi lại ấn vào Ctrl G. Tôi sẽ làm cho trường hợp số 2 cho bạn xem. Phóng to. Ấn phím F vào để chúng ta sẽ dịch chuyển cái màn hình sang trái sang phải cho nó dễ. Được không ạ? Nào, bây giờ để chỉnh cho cái màu này nó hơi, có nghĩa là nó hơi xỉn đi một độ. Tại vì nhiều lúc mà chúng ta tại sao chỉnh xỉn? Bởi vì các bạn có thể làm cho phim ma. Các bạn có thể làm cho bộ phim thì cái cô gái nó bị nhảy xuống sông, cái chết của một cô gái chẳng hạn như thế nào đó, thì cái cô gái thì người ta không thể chỉnh màu nó tươi được. Các bạn đồng ý không?
Đấy, ví dụ như bạn đang xem cái bộ phim cái gì nhà búp bê gì đấy, cô đấy cô thể chỉnh cho màu nó hơi tái đi, bởi vì người ta sẽ nhìn vào người ta thấy là cái bộ phim này nó nói về cái cuộc đời cô gái. Đừng chọn tươi màu, bởi vì nếu tươi màu thì vậy thì cái đây là cuộc đời của cô gái rất là sáng lạng, ok, không có vấn đề gì cả. Nhưng bắt đầu khi mà chúng ta dùng những tông ghi và tông hơi sáng một tí thì người ta sẽ mường tượng được ngay cái phim đấy là gì. Bởi vì tất cả các tiêu chí trên hình ảnh đấy là phải nói lên cái mục đích mà em muốn. Em hiểu cái này chưa? Vậy thì lúc này chúng ta chọn vào đây và chúng ta chọn vào đây và chúng ta chọn vào biểu tượng làm tươi màu. Trong phần này tôi sẽ kéo xuống một tí thì các bạn sẽ thấy nó hơi tái, nhìn thấy tái chưa? Ok, các bạn có thể cái việc các bạn kéo xuống đây là màu nó sẽ tái đi này. Đấy, thì cái màu cổ từ ngày xưa thì nó hơi bị bợt màu. Và sau đó thì tôi sẽ ấn vào trước và sau, các bạn nhìn đây ạ. Màu sẽ tái đi, nó lạnh đi rồi. Sau khi phần này xong thì các bạn lưu ý là tôi cũng có một cái tiêu chí này là cái Ctrl M. Các bạn biết Ctrl M chưa? Cái Ctrl M chúng ta có một cái gọi là blend màu theo kiểu màu tông ám xanh. Các bạn có nhớ cái tông màu ám xanh đúng không ạ? Tôi sẽ chọn vào biểu tượng image và chúng ta chọn vào đây là Ctrl M. Ctrl M là giá trị chỉnh gì sáng tối. Nhưng đây nó có một cái tiêu chí là khi mà tôi chọn vào đây, tôi có một cái công cụ đó là màu xanh. Và cái màu xanh lúc trước thì tôi chỉ cần cầm đối tượng này tôi kéo tới đây để nó cân bằng giữa vàng và xanh. Gọi là ám màu xanh. Và sau khi ám màu xanh xong thì em sẽ giảm cái độ này đi một tí, nó sẽ có được cái điểm này. Ok. Và sau khi đã ám xanh xong rồi thì bắt đầu chúng ta mới lập ra một layer mới. Và cái layer này nó sẽ có một cái giá trị là Ctrl O. Chúng ta sẽ chọn một cái chất liệu. Cái chất liệu của chúng ta là chọn vào thư ảnh và chọn vào background. Bởi vì là cái việc chỉnh ảnh các bạn đi qua thì cách Ctrl N này bạn phải nắm được cho tôi. Sau đó đến từng phần một. Chỉnh ảnh sau này phải chỉnh từng tí một. Nó là một ngưỡng ở trong cái phần Photoshop. Nào, lúc này chúng ta sẽ chọn đến texture, và trong phần texture thì các bạn nên kiếm những cái sản phẩm nó hơi như thế này một tí, xước xác rồi các thứ nó hơi bẩn một tí để tạo ra cái chất cổ điển. Thì sau khi tôi làm xong này, tôi ấn vào Ctrl E là chọn hết, Ctrl C là copy và Ctrl V là tắt nó đi. Lúc này cái đối tượng của chúng ta đã lập ra rồi thì chúng ta sẽ chơi một trò như sau, đó là Ctrl V. Sau khi Ctrl V xong thì cái hình ảnh nó to quá, tôi ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ lại cái hình ảnh nó sao cho nó phù hợp. Và tôi đẩy đến cái vị trí mà tôi cần thiết. Các bạn nhìn thấy chưa? Thì cái hình ảnh này để muốn làm được cái đấy thì tôi chọn vào Vivid Line. Cái Vivid Line là cái giá trị mà nằm trong cái khuôn đó, từ overlay đến short line đến tất cả. Đây là cái cơ chế người ta gọi là nọc ghi, mà tất cả những màu ghi sẽ biến mất. Nọc ghi là gì? Là màu ghi biến mất nhưng màu sáng sẽ sáng lên một độ, màu đậm sẽ đậm lên một độ. Và sau khi tôi chọn Vivid Line thì ở đây nó có một cái cơ chế như này. Được không? Vậy thì cái cơ chế này là không phải là cái đích của tôi muốn, mà tôi sẽ muốn cho nó là tạo ra những cái vết này, xước này đè trên cái nền mà tôi vừa làm đấy, thì cái ảnh của tôi mới cổ điển được. Thì lúc này người ta sẽ chọn vào biểu tượng như sau là filter. Tôi chọn vào Other và tôi chọn vào High Pass. Cái giá trị này được gọi là làm sắc nét về ảnh. Bản chất cô làm sắc nét về ảnh, bởi vì nó sẽ làm những cái màu khe đậm ấy sẽ đậm lên một độ và trắng sẽ trắng lên một độ, thì những cái chi tiết của mắt mũi mồm của em cũng sẽ nét một độ. Ok, và sau khi tôi chọn xong này thì tôi có một cái biểu tượng, và lúc này tôi đã có một cái ảnh khá là cổ. Đây ạ. Chúng ta làm những cái ảnh nó cổ thì cái tông màu nó cũng phải xỉn đi một tí, chứ không còn tươi được như các bạn mong muốn đâu ạ. Các bạn đồng ý với tôi điều nào không ạ? Và lúc này chúng ta đã có một cái phong cách này. Vậy thì cái phong cách này ứng dụng cho việc mà làm những cái quảng cáo về poster cho thời trang. Ví dụ cái vết trong cái thập niên bao nhiêu nó cổ điển thì mình cũng phải làm được như nó cổ như vậy, thì khi mà em lên em làm quảng cáo trên Facebook hay là quảng cáo trên những cái mạng truyền thông thì trông nó sẽ ra chất hơn. Em hiểu cái này không ạ? Ok, thì đây chính là làm cái việc làm tươi màu và làm xỉn màu bằng cách như thế này. Bây giờ tôi sẽ chuyển sang phần số 2, đó là Ctrl U. Các bạn ghi đi, cách chỉnh màu bằng Ctrl U như sau. Cái này tôi yêu cầu các bạn là làm cho tôi hệ thống như sau. Thứ nhất là về ca sĩ, về những cái bạn mà DJ là những cái chơi nhạc. Phần thứ hai là những cái bạn hát hò, được chưa? Phần thứ ba là các bạn làm được đĩa CD, bạn sẽ chọn cho tôi này. Và thứ tư là bạn sẽ làm poster liên quan đến dòng sản phẩm. Thì khi mà người ta làm poster thì người ta được quyền thay đổi màu sắc. Cái màu sắc nó không còn giống như phiên bản cũ được. Các bạn có thể làm về cho ảnh viện áo cưới. Đây là những cái chủ đề mà chúng ta có thể áp dụng với lệnh Ctrl U nhá. Thì lúc này tôi sẽ có một cái hình ảnh như sau. Lúc này chúng ta ấn vào Ctrl O, tôi sẽ chọn một cái ca sĩ như bình thường, tôi chọn vào thư viện ảnh và tôi chọn vào C. Và sau khi tôi có ca sĩ rồi tôi kéo xuống ạ.
Thì thế nào cũng được các em. Đó thì lúc này tôi có một cái ca sĩ đó, ví dụ ca sĩ Sơn Tùng. Thì các bạn phải nhớ một điều rằng là trước khi làm quảng cáo cho nó là chuẩn bị nó đi hát đâu, tôi được quyền thay đổi về màu tóc và hình dạng nó để cho nó ngầu hơn. Ví dụ như các bạn có thấy là ví dụ tôi nhài mà tôi thích là tóc tôi vàng sao, câu chuyện nó khác hẳn, đúng không ạ? Thầy giáo IT Plus tóc vàng, thế trông rất chất chơi. Đeo khuyên vào, tôi không có khuyên, nắp khuyên vào trông hoành tráng ngay. Chưa có xăm lên mặt trông kinh hơn, đúng không? Đấy thì cái vấn đề là chúng ta phải thay đổi được cái giá trị đấy. Vậy thì trong ảnh viện áo cưới là gì? Cách thực chất cái blend màu người ta chỉ là blend màu theo kiểu lạnh và nóng thôi. Nhưng mà ở ngoài người ta bảo là màu hoàng đế, rồi màu nâu cà phê, rồi màu các kiểu ấy, nhưng thực chất nó chỉ là nóng và lạnh thôi ạ. Nha. Và sau đó chúng ta tự đặt ra những cái tên mà chúng ta muốn cho nó hoành tráng thôi. Em hiểu không ạ? Và cái xu thế bây giờ các bạn trẻ tại sao lại thích những cái màu này? Ví dụ tôi thích cỏ tím, mà thực chất bên ngoài cỏ tím hơi khó, nhìn hơi khó đúng không ạ? Nó là cỏ xanh mà làm gì ạ? Tôi muốn là cỏ nó phải xanh ngọc bích, làm gì có. Tóc nó phải tóc xanh rồi cái gì đó thì làm gì có em ơi. Nhưng mà vấn đề là chúng ta tạo ra những cái màu nạ đấy để cho cái người ta thích cái điều đó. Các bạn đừng làm với cái này nữa thế hệ ông già bà già, bởi vì ông già bà già bảo là mày trông đầu xanh đỏ trông gớm chết, đúng không ạ? Bởi vì cái này nó sẽ có những cái giá trị phân khúc cho đối tượng khách hàng của chúng ta. Lúc này chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là image, chọn vào adjustment và chúng ta chọn vào giá trị continue. Nhìn continue chưa? Với continue này các bạn nhớ một điều rằng Huê là giá trị trộn màu, thì ở đây nó có vàng, ở đây nó có cam, ở đây nó có xanh lá cây, xanh coban, rồi xanh tím, rồi đến đỏ. Thì đây là giá trị em trộn màu, những cái màu này vào cái tông màu của cái ảnh để tạo ra một loại màu mới. Em hiểu chưa? Em kéo gần gạt ấy tự nhiên cái ảnh của em sẽ thay đổi theo hệ thống em trộn màu. Trộn màu ấy là sao? Đây là màu gốc, trộn với những cái màu này ra những cái màu mới. Thì không phải nó tạo ra phong cách mới không ạ? Có thể là thay đổi màu cho sản phẩm được không ạ? Nhưng đừng bao giờ thay đổi màu cho sản phẩm thật sự là bán ngoài. Ví dụ tôi muốn bán cái áo vest này nhưng mà làm gì có màu nâu, tôi chỉ có màu xanh này mà tự nhiên ông chỉnh màu cái này thành màu nâu thì đến mà tôi muốn mua cái màu xanh, tôi chết rồi. Làm gì có màu xanh, đúng không em? Nên tuyệt đối sản phẩm không được quyền chỉnh sai màu nhá, chỉ chỉnh cho nét lên thôi và làm sao cho cái ảnh quảng cáo nó đẹp hơn thôi. Các bạn hiểu cái này chưa? Ví dụ sau này tôi muốn quảng cáo cho cái dầu của đầu tôi màu tím thì tất nhiên tôi phải chỉnh cái tóc thằng này màu tím, đúng không? Bởi vì nó có sự đồng bộ và sự kéo màu trong thiết kế của chúng tôi. Tại sao cô gái mà đi xe máy nơ màu đỏ mà dây phải màu đỏ? Người ta gọi là kéo màu đấy em. Thế thì đây tôi sẽ cho bạn xem nhá. Thì trước khi làm thiết kế này tôi ấn vào Ctrl G lần thứ hai, có hai cái. Bắt đầu tôi chỉnh vào image, tôi chọn vào đây và tôi chọn lại cho các bạn xem này. Cái này tôi sẽ nói rất kỹ cho các bạn. Ví dụ tôi cầm về tôi kéo, bạn sẽ thay đổi tóc, nhìn không ạ? Ok, thay đổi tóc như thế này không ạ? Nhìn chưa? Nhưng sau khi mà tôi làm xong cái này thì các bạn sẽ thấy là tóc thay đổi, người thay đổi, nhưng mỗi tội là cái màu da bị thay đổi. Các bạn đồng ý tôi màu da thay đổi không ạ? Vậy thì người ta mới sinh ra cái mặt nạ là cái rất quan trọng. Bởi vì tôi thay đổi màu, tôi vẫn có thể làm cho nó mặt như bình thường được. Bởi vì sao? Bởi vì các bạn có đồng ý với tôi, đây lớp dưới là lớp ảnh gốc ạ. Tôi sẽ làm cái ảnh trên này là một cái mặt nạ là màu trắng, tôi dùng cái màu đen tôi doa cái mặt thì có phải ở trên nó thủng nhá. Ok, vậy tôi thử làm như nào. Bắt đầu làm đây, chúng ta phóng to một tí. Đây, nạc trôi có thể chọn những cái màu tóc như này. Nào, lúc này chúng ta dùng công cụ bút B và cái đầu bút chúng ta rất là to. Chúng ta chỉnh cái đầu bút nhỏ này, được chưa? Rồi chỉnh lại nhỏ nữa tí ạ. Và tất nhiên tôi không bao giờ chọn opacity 100%, bởi vì khi em tích vào đây một phát thì nó sẽ đúng như nguyên bản của ảnh gốc ở dưới. Thì như thế nó không có độ chuyển như khi blend màu. Nên thường tôi sẽ chọn giá trị đó là 45, 50 gì đấy, vừa phải thôi. Nhìn chưa? Bắt đầu ra một lần. Đấy. Nhìn nhá, ra qua một lần. Mặt bắt đầu trở về trạng thái ok, tôi sẽ ra nốt vào này. Nếu bạn nào kỹ tính, dùng công cụ pen giúp tôi, đồ lại cái mặt cách. Xong chỉ việc ra trong cái mặt thôi thì cái mặt sẽ nguyên bản được rất là nhanh. Nhưng mà bây giờ tôi muốn là nó hơi lan tỏa ra ngoài, nó tự nhiên. Ok, tôi sẽ chỉnh cái đầu bút này nhỏ lại tí, tôi nách qua những cái vùng nhỏ hơn. Ok, nhìn chưa? Mặt tầm này bắt đầu hơi tái rồi bởi vì là chúng ta đang dùng tông xanh và tông lạnh, được chưa? Tôi tô một lần đi ạ. Chỗ này tôi sẽ làm cho nó mất giá trị, được chưa? Lạnh rồi. Bây giờ tôi tô phần thứ hai là bắt đầu mặt sẽ ấm hơn, môi sẽ ấm hơn. Đây, ok. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy chưa? Ra cái phần má này tí cho nó ấm hơn. Đó. Thì các bạn có thấy rằng là tôi đã tạo ra một phiên bản Sơn Tùng mới, đúng không? Thì lúc này các bạn nhìn nhá. Bây giờ tôi sẽ tắt bỏ cái này đi, cái này có phải thủng không ạ? Đúng chưa? Thì thực chất cảnh trên là bị thủng mà, để nó nhìn thấy cảnh dưới.
Ảnh dưới chính là ảnh này. Hiểu chưa đã? Vậy thì chúng ta có thể chỉnh thông số màu thoải mái. Em dùng đủ các loại tông khác nhau, nhưng tóm lại em muốn giữ về cái màu gốc thì em xóa cái trên đi thì xuất hiện ảnh dưới. Em hiểu không? Bởi vì mục đích của tôi là tạo ra một Sơn Tùng như phong cách khác, tóc đã khác rồi đấy, nhìn chưa? Hiểu phần này chưa đã? Canchonu nó chính là như vậy đấy. Canchonu có thể tạo ra các loại màu mới. Ok, vậy thì Canchonu nó sẽ làm được cái gì? Đó là phong cách số 2 chơi blend màu, đó là người thì có màu nhưng cảnh thì lại không có màu. Em biết cảnh đen trắng chưa? Ok, bây giờ tôi sẽ dạy cho bạn cách đó là làm người có màu nhưng cảnh không có màu. Có những người bảo cái này dễ mà thầy dùng vùng chọn, thầy quét con người một tí, sau đó thì đảo ngược vùng chọn, biến cái cảnh đấy trở thành đen trắng bằng Ctrl Shift U. Nhưng cái việc mà em chọn ấy nó có chuẩn không? Bởi vì có những thứ là nó là hình thì dễ, nhưng có những thứ là tóc mà không làm được trò đấy đâu. Tôi nói cho bạn biết nó không dễ như thế đâu ạ. Hiểu chưa? Mà cái trò này đã làm trong cái giá trị về thiệp. Em biết thiệp sinh nhật chưa? Hồi xưa có một cái cô gái có đứng gần một con chó và có một cái cây đàn này. Cái cảnh thì đằng sau là màu đen trắng, nhưng riêng con chó là một và phần thứ hai cô gái là hai thì lại có màu. Và bây giờ tôi sẽ chọn cho bạn giải pháp số 2, đó là chỉnh ảnh theo kiểu như là người thì có màu nhưng cảnh thì không màu, được không ạ? Rồi, ok. Tiếp theo Canchonu. Lúc này chúng ta sẽ chọn đến một cái biểu tượng như sau, đó là tôi chọn vào thư viện ảnh, tôi chọn vào C. Tôi sẽ kéo xuống một tí xem là cái cô gái nó nằm ở đâu. Đây ạ. Con này có đẳng cấp mà em, con này đắt xô đấy. Thuê hơi bị mất nhiều tiền này, lại đang có này, chết thật. Nhìn này chưa? Thì các bạn nhìn này. Nó vừa ngủ dậy em. Nó quảng cáo cho hãng này. Như này, nhìn thấy chưa? Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái cảnh này chúng ta sẽ làm những bằng cách nào? Thì ở đây chúng ta sẽ có một lệnh đó là Ctrl U. Và sau khi Ctrl U xong thì ở đây nó có một cái hệ thống như sau, đó là V là giá trị trộn màu, giá trị thứ hai là cường độ. Cường độ nghĩa sao ạ? Em trộn cái này có phải là màu mới nhỉ không ạ? Nhìn ra màu mới chưa? Nhưng đây là cường độ, có thể là cái màu nó sẽ tươi lên hết cỡ, hoặc giảm đi thôi trở thành đen trắng. Vậy thì các bạn nhìn này, tôi chỉ cần giảm đi một tí nhảy thôi, câu chuyện nó cũng đã đẹp rồi. Em nhìn thấy chẳng, người ta có thể chơi phong cách này và có thể trở lại cái màu đẹp như này không? Đây thì tôi sẽ cho bạn xem, reset lại bằng phím N, tích vào đây, được chưa? Bắt đầu làm này. Cái giá trị cuối cùng này, cái giá trị về chỉ là chỉnh sáng và tối thôi, hiểu không ạ? Vậy thì bạn hiểu đầu tiên là cái giá trị đầu tiên là cái giá trị trộn màu để tạo ra màu mới. Giá trị thứ hai là cường độ, là độ đậm và nhạt của cái màu đó. Và giá trị thứ ba là chỉ là sáng tối thôi. Xong phần này chưa? Rồi, giữ phím N, tích vào đây cho tôi một cái reset lại nhá. Nhìn này. Lúc này các bạn có nhìn thấy bàn tay không ạ? Bàn tay là cái việc mà chỉ đây. Tôi muốn rằng tôi chỉnh cái khu vực màu trong chỗ này thôi, thì tôi sẽ chọn vào bàn tay. Thì cái bàn tay rất hay, tôi chỉ vào màu xanh lá cây nhất, được không ạ? Thì ngay lập tức khi chỉ vào xanh lá cây thì nó sẽ quy định cho màu xanh lá cây tôi từ đây đến đây ạ. Và nếu mà tôi có thay đổi màu thì nó cũng chỉ thay đổi từ đây đến đây thôi, còn những cái màu còn lại không có thay đổi. Đấy là giá trị mà người ta gọi là chỉ định khu vực đấy. Vậy thì tôi sẽ cho bạn xem nhá. Nào, lúc này chúng ta sẽ chơi trò là mất màu. Em có thấy chỗ này bị mất đen trắng không ạ? Mất màu chưa? Rồi, nhưng mà cô gái có bị sao không ạ? Ok, phần thứ hai, trên cái Ctrl U chúng ta có một tính năng đó là bút cộng và bút trừ. Vậy tôi có thể cộng màu để chọn màu xanh thêm nữa không ạ? Để chỉnh mất màu không ạ? Ok, vậy tôi chọn là cộng màu, tôi chỉ vào đây. Rồi tiếp theo, cộng thêm này nữa. Rồi, cộng thêm này nữa. Và cuối cùng chúng ta trở thành ảnh gì? Nhìn thấy không? Người có màu nhưng cảnh làm sao ạ? Đấy, đấy là một giá trị về chơi hình này. Đấy chưa? Thì đây là một trong những cái cách mà hiện tại bây giờ người ta đang chỉnh blend màu theo kiểu như này, cũng rất là hay, hiểu không ạ? Bây giờ tiếp theo một cái giá trị nữa là chúng ta chỉnh màu theo hình thức là chọn màu khu vực đó và làm với Ctrl U. Thì lúc này tôi sẽ có một giải pháp như sau, đó là Ctrl O. Chúng ta sẽ có một cái thư viện ảnh, chúng ta chọn vào D. Ctrl U thì nó rất nhiều nhá các bạn. Và tôi sẽ chọn vào ảnh cưới và tôi sẽ chọn đến đồi sim tím. Đồi sim tím đây. Đồi sim. Đấy, đồi sim ấy. Đây đồi sim hay đồi chè? Chè. Ok. Các bạn nhớ một điều rằng, tại vì như tôi đã chia sẻ cho bạn biết rồi, là khi người ta làm ảnh viện áo cưới, người ta được quyền thay đổi màu đồi chè phải thành đồi sim được. Bởi vì người ta thích màu tím, tím tượng trưng cho sự thủy chung mà. Đấy, ví dụ thế. Hoặc là tự nhiên cô đầu bảo là không, em chỉ thích màu xanh thôi.
Tính sao bây giờ? Vậy thì để muốn chiều lòng cô dâu, ok, tôi sẽ làm ảnh viện áo cưới của bạn. Cái ảnh cưới của bạn sẽ tông màu xanh đó, mà rõ ràng tôi đang chụp đời trẻ. Đúng không ạ? Nào, bắt đầu chúng ta sẽ chơi một trò như sau là khi chúng ta ấn vào Ctrl U, chúng ta sẽ chơi một trò như sau là kéo hết cỡ này thì trở thành đồ sim tím. Đồng ý không ạ? Nhưng ở đây nó có một cái dở là toàn bộ hệ thống về da mặt cô gái và các kiểu cô đồng chí này nó bị nhợt đi. Nhìn thấy nhợt chưa? Tái mét này, nhìn chưa? Ok. Vậy lúc này chúng ta sẽ giữ phím tắt đi nhá. Nhìn chưa? Nào, trước khi chỉnh việc đấy tôi ấn vào Ctrl G lên một lớp, tôi có hai đối tượng. Nhìn hai đối tượng chưa? Và sau khi tôi có hai đối tượng thì bắt đầu tôi mới dùng chiêu thức như sau là tôi chỉnh màu bằng Ctrl U. Thì cái Ctrl U này tôi sẽ dùng cái bàn tay tôi chỉ vào cái màu xanh lá cây. Thì có phải nó quy định màu xanh lá cây chỗ này không ạ? Và lúc này tôi sẽ kéo hết cỡ như này thì các bạn có thấy là nó trở thành tím chưa? Rồi tím rồi, nhưng da mặt cô gái có bị sao không? Không, đúng chưa? Và lúc này các bạn có thấy là màu xanh này còn lại không ạ? Vậy thì cái bút cộng của chúng ta có tác dụng và ấn vào đây ạ. Và bút cộng chúng ta tích vào đây. Và sau khi mà chỉnh xong như này thì chúng ta đã có được gì? Bắt đầu là đồ sim tím rồi đấy ạ. Nhưng toàn bộ tất cả những cái da mặt cô gái và chàng trai vẫn giữ nguyên được. Thì cái này là liên quan đến việc mà em có thể chỉnh màu bất cứ một thứ nào mà em muốn thì em phải làm được điều này. Trộn màu tạo ra màu mới mà. Em đồng ý không ạ? Ok, vậy thì cái Ctrl U của chúng ta có thể tính năng như thế này được. Ok, tiếp theo. Vậy thì Ctrl U chúng ta làm được cái gì nữa? Chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng đó là ổ E. Chúng ta chọn vào Photoshop và chúng ta chọn vào cái biểu tượng và đúng nghĩa của nó là nằm ở đây. Chúng ta kéo xuống, ở đây nó có một cái ô tô. Bạn nhìn nhá, thay đổi màu cho sản phẩm. Cái này liên quan đến việc mà sau này bạn quảng cáo cho phép pa. Cái cô gái mặc áo màu hồng nhưng mà mỗi tội là tôi muốn thay cái phép pa đấy thành màu, chẳng nhẽ phải bảo cô gái đi chụp lại một lần nữa thì nó rất là mất thời gian. Nên chính vì vậy mà người ta mới ấn vào biểu tượng là Ctrl U như này. Mà em thay đổi như này thì có phải là thay đổi màu sản phẩm không ạ? Mà thay đổi màu sản phẩm nhanh nhưng mà bầu trời cũng thay đổi theo thì nó không ổn tí nào cả. Nên bắt buộc người ta mới dùng một chiêu thức như sau, đó là Ctrl G. Ctrl G là một lớp gốc đã. Rồi sau đó thì chúng ta ấn vào Ctrl U và chọn một cái biểu tượng đó là theo cái hình thức chỉ vào đây. Nhìn màu đỏ chưa? Và lúc này chúng ta chỉ cần chỉnh như này thôi thì màu bầu trời vẫn giữ nguyên nhưng xe thay đổi. Thế thôi, tôi chỉ muốn chỉnh màu sản phẩm thôi mà. Tôi đâu có muốn chỉnh về những cái thứ bên cạnh đâu. Đúng không? Vậy thì đứa bé đấy là cái câu chuyện là tại sao không cần phải mặt nạ em. Lúc này rồi ok, một cái là mặt nạ và phần thứ hai là chúng ta có thể chung cùng một lasso. Chúng ta khoanh qua giá trị là thằng bé. Nhìn khoanh qua thằng bé chưa? Chúng ta ấn vào Ctrl Shift Y. Ctrl Shift Y ngắn là có nghĩa là chúng ta không chọn thằng bé nữa mà là chọn ngược lại. Thì thằng bé không được chọn đúng không ạ? Đây, đang chọn thằng bé đây đúng không ạ? Ctrl Shift Y ngắn thì có phải chọn ngược lại không ạ? Vậy thì bây giờ ấn vào Ctrl U là chuyện đương nhiên rồi. Chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng và chỉ vào cái xe. Lúc này chúng ta chỉ một phát vào đây. Câu chuyện thằng bé giữ nguyên. Hiểu phần này chưa đã? Rồi ok. Hiểu cái Ctrl U chưa? Vậy Ctrl U sẽ giúp cho chúng ta thay đổi khẩu vị của đối tượng. Sau này bạn muốn chỉnh theo tông hồng, tông tím, tông vàng đấy, về nhà em bạn chụp một cái cảnh mà chúng ta ghép thành 4 loại màu khác nhau, xuân hạ thu đông thì sao? Đúng chưa? Nha, cái này liên quan đến viện áo cưới và phần thứ hai là thay đổi những cái khẩu vị cho bạn. Ví dụ các bạn biết là tóc các bạn muốn làm màu gì không ạ? Thì bạn dùng cái đó, được chưa? Ok, bây giờ chúng ta tiếp tục chọn vào cái giá trị như sau. Nào, F. Xóa bỏ cái này nhá. Tiếp theo tôi sẽ dạy cho bạn chiêu thức đó là chọn vào đây và chọn vào Ctrl B. Các bạn ghi Ctrl B. Ctrl U được rồi nhá. Ctrl B nhá. Bây giờ học đến Ctrl B. Thì cách Ctrl B này là một trong những cái công cụ chỉnh màu cho đối tượng mà không cần phải nhớ về công thức. Cái hôm trước các bạn còn nhớ cái công thức là màu đỏ đối nghịch với màu xanh đúng không? Rồi màu xanh đất cây đối nghịch với màu magenta là màu hồng đúng không? Còn blue thì đối nghịch với màu gì ạ? Xanh vàng ạ. Đấy đúng rồi. Vậy thì bây giờ các bạn nhìn này. Với cái hình thức này bạn không cần phải nhớ điều đó. Tại sao? Thì bây giờ đây, ấn vào đây cho bạn xem. F12 để trở về ảnh gốc ban đầu đã. Nhìn chưa? Nào, nhìn nhá. Chúng ta sẽ chọn vào Image, chúng ta chọn vào chỉnh màu với Ctrl B. Nhìn Ctrl B chưa? Thì với Ctrl B này nó khác ở chỗ nào? Đây ạ, nó có sẵn rồi. Em có nhìn thấy sự đối nghịch với nhau không ạ? Đây, nó có đối nghịch sẵn rồi thì chúng ta chỉ việc làm sao kéo. Có nhiều người bảo là
Thầy ơi em muốn cái ảnh của em nó hơi nóng một tí. Ok, vậy thì cầm cái điểm này kéo sang bên màu nóng. Rồi trước và sau. Đây ạ. Các bạn nhìn này chưa? Hiểu cái này chưa? Rồi reset lại bằng phím man, tích vào đây. Có nhiều người bảo là thấy em muốn là cái này chỉnh như xanh lá cây, kéo vào đây. Trước và sau. Bạn hiểu cái này chưa đã? Có nghĩa là cái này nó thiên về cái việc mà em muốn là cái ảnh của em thiên màu gì thì em sẽ tự kéo sang màu đấy. Không có vấn đề gì cả, cái này là tự có sẵn rồi. Nhưng vậy thì bảo vậy thì cái này khác gì cái Ctrl L hôm trước mà thầy dạy em đâu ạ? Mà nó có khác đấy. Nó khác ở chỗ nào? Thì các bạn nhìn là ở đây nó có 3 cơ chế cho các bạn chọn lựa và cái này là cực kỳ quan trọng. Thứ nhất, sai đầu. Nhìn sai đầu chưa? Là vùng tối. Vùng tối là gì? Là tóc, là những cái đoạn mà tối có trên bức ảnh. Vậy thì có phải là cái chỗ này không ạ? Chỗ này không ạ? Chỗ này đâu? Chỗ này đâu ạ? Chỗ này những cái chỗ đậm nào thì người ta gọi là vùng tối. Và thứ hai, vùng trung gian là vùng gì? Da mặt, người, áo, quần các kiểu, đấy là vùng trung gian. Còn vùng sáng là gì? Là những cái nơi bắt sáng nhất, ví dụ đầu, mũi, phần má thì có phải sáng không ạ? Vậy trong trường hợp này tôi muốn rằng chỉnh cái má nó hồng lên một tí được không ạ? Thì có phải chọn sang đây không em? Em phải xác định má là phần gì? Phần sáng mà, đúng không ạ? Và phần sáng này thì tôi sẽ chỉnh cái này hồng lên một tí. Nhìn này hồng chỗ này chưa? Ok, hiểu cái này chưa đã? Rồi giữ phím man reset lại. Em muốn chỉnh cái tóc này nó đậm hơn và nó ám tím hoặc ám xanh này đúng không? Thì chọn vào phần shadow. Nhìn chỗ này chưa? Cầm này kéo vào đây. Có nhìn thấy ám màu xanh vào không ạ? Đấy. Thì tôi nói cho bạn biết là cái giá trị mà người ta chọn lựa đối với cái Ctrl B này nó có ý nghĩa là chúng ta chỉnh vào từng theo giá trị, đó là về trung gian, đậm và sáng, là vì thế đấy. Hiểu cái Ctrl B này chưa? Ctrl B là một trong những cái bảng gọi là công thức về màu dễ nhất dành cho những người không chuyên. Có nghĩa là em nhìn vào đây em tự chỉnh, không cần hiểu nguyên lý là cái em với cái Ctrl nào không ạ? Lại còn phải là kéo từ trái qua phải với cái kênh red đúng không? Đây không, có sẵn rồi, chỉ việc ấn sang trái ấn sang phải là tự màu nó sẽ được như vậy luôn. Hiểu cái này chưa đã? Ok, hiểu cái này chưa? Rồi bây giờ chúng ta sẽ tiếp theo nói nốt cái phần Ctrl U một tí nhé, tại vì vừa rồi tôi quên mất, đó là Ctrl U. Các bạn nhìn thấy Ctrl U chưa? Thì trong cái Ctrl U nó có một cái corner right là chính là ảnh chỉnh hai màu. Ngoài giá trị bàn tay thì nó có đến vào đây, thì tích vào đây cái nó trở về ảnh hai màu. Ảnh hai màu là bằng cách cho bạn kéo từ trái qua phải, nhìn chưa? Nhìn ảnh này chưa? Đây là ảnh hai màu này em. Và nó đi đến màu nào sẽ được màu đấy. Ví dụ tôi cờ vàng cam, nhìn này không ạ? Ok, các bạn nhìn đây tôi làm chỉnh ảnh hai màu chưa? Đấy, trong Ctrl U có thêm cái phần này nữa nhá. Nhớ chưa? Rồi, xong cái phần Ctrl B đúng không? Tiếp theo, tôi sẽ dạy cho bạn một chiêu nữa, đó là Image. Tôi chọn vào đây và tôi chọn vào Ctrl Shift B, Ctrl Shift Alt B. Nhìn chưa? Đây là một trong những cái biểu tượng nó gọi là làm ảnh đen trắng tốt nhất hiện tại bây giờ. Black and white, các bạn nhìn chưa? Thì có nhiều người bảo như thầy ơi, thì vậy thì thầy ấn vào Ctrl Shift U nó vẫn trở thành đen trắng mà. Các bạn có nhìn đen trắng chưa? Nhìn đen trắng chưa? Nhưng cái đen trắng này nó khác nhau ở chỗ là đen trắng của cái black and white đấy ạ. Đây tôi sẽ mở đây cho bạn một cái hình như này. Ctrl nó. Chúng ta sẽ kéo xuống một tí, chúng ta chọn vào hình ảnh. Em nhìn thấy hình ảnh cô gái này chưa? Tôi muốn biến cái ảnh cô gái này trở thành đen trắng, nhưng cái ảnh đen trắng nó phải đẹp. Đẹp bằng cách nào? Tôi muốn chỉnh sắc độ của nó được không ạ? Thì các bạn nhìn thấy tôi chọn về Image, tôi chọn vào Adjustment và tôi chọn vào công cụ đó là đen trắng. Thì lúc này các bạn có thấy là trở thành đen trắng chưa? Đấy. Cái vấn đề bây giờ lại đặt ra như này, em muốn chỉnh sắc độ trên cái ảnh đen trắng đấy. Thì các bạn để ý nhá, trong bảng này nó cho em thông số của cái việc mà em muốn chỉnh đen trắng đẹp nhất. Em có thấy chưa, ảnh màu là một kiểu không ạ? Và đen trắng cũng là một kiểu không? Nhưng chơi đen trắng nào cho đẹp nhất thì đấy là việc ở đây. Nhìn này, bỏ preview đi là không nhìn được đúng không? Là đúng ảnh gốc đúng không? Các bạn có đồng ý tôi đây là màu xanh không ạ? Màu xanh lá cây đúng không? Thì bạn nhìn này, ở trong đây nó có màu xanh lá cây. Có nghĩa là tấm ảnh của bạn có bao nhiêu cái màu thì cái này nó sẽ xuất hiện trong đây có màu cho bạn. Đỏ, vàng, xanh lá cây, xanh dương, đấy là xanh blue và màu magenta đúng không? Có hết chưa? Nhá, thì lúc này tôi tắt bỏ cái preview thì là đúng là biến thành đen trắng mà. Bạn muốn chỉnh cái nền background đậm lên một độ thì có phải đây là xanh lá cây không em? Thì đây, cầm này kéo vào đây. Em nhìn thấy đen trắng tôi chỉnh được tông màu chưa mà lại không ảnh hưởng đến da mặt cô gái chưa?
Hiểu cái này chưa đã? Thì đây mới thực sự là chỉnh đen trắng tốt nhất. Và sau khi bạn ấn OK xong thì bạn nhìn này, nền sẽ đậm hơn, nó sẽ nhấn mạnh vào cái giá trị cô gái hơn. Hiểu cái này chưa đã? Đấy thì đấy là black and white, là giá trị như vậy. Image chúng ta chọn vào đây, chúng ta chọn vào Ctrl B. Hiểu phần này chưa? Phần thứ hai, sau khi trở về đen trắng thì ở đây nó có một cái giá trị là chúng ta muốn làm ảnh hai màu, thì đây là cái ảnh hai màu tốt hơn so với Ctrl U, bởi vì khi tích vào đây một cái thì em sẽ chọn được cái tông màu em trộn. Nhìn này, em muốn chọn màu xanh em trộn vào đây. Nhìn chưa? Em muốn chọn màu đỏ em chọn vào đây, em muốn chọn màu xanh lá cây chọn vào đây, chọn màu vàng, màu tím, đủ các thể loại. Có nghĩa là em cứ chọn màu nó sẽ tự trộn vào cho em. Ở đây nó chính là hình ảnh trộn màu đây. Nó cũng có huê và saturation. Huê là giá trị trộn màu, còn saturation là giá trị là cường độ của cái màu đó, đậm hay nhạt. Vậy trong trường hợp này tôi chỉ cần chọn tông màu như này thôi. Ảnh từ ngày xưa ấy nó không phải là đen trắng đâu, mà nó hơi ố ố nâu nâu một tí, thì tôi sẽ chọn vào đây. Nhìn không ạ? Tôi pha vào cho nó. Ok. Sau khi làm xong tôi sẽ chọn như này là xong được cái phần hình của tôi, đó là đen trắng. Rồi, vậy thì bạn hiểu về cái lệnh như sau, đó là từ đây cho đến đây chưa? Tiếp theo tôi sẽ chọn cho bạn đó là về gì ạ? Photo filter. Các bạn ghi đi photo filter. Photo filter là một trong những giá trị gọi là để cho cái ảnh của bạn muốn là ám màu nhẹ của cái tông màu nào, ví dụ xuân hạ thu đông. Em biết vào mùa xuân thì người ta sẽ chọn màu xanh nó ám lên, mùa hạ mùa thu thì người ta ám màu gì, thì cái đây là cái hình ảnh đấy ạ. Nào các bạn chỉ chọn vào photo filter nó sẽ được cái này. Đây ạ. Và các bạn nhìn thấy màu vàng không ạ? Có nhiều người bảo là em chỉnh màu nhưng em muốn chỉnh ra màu thu, mùa thu được không? Thì tất nhiên tôi phải dùng cái này đấy ạ. Nhìn thấy chưa? Và sau khi ám vào mùa thu thì cái da mặt cô gái bị vàng không? Giống như bị bệnh gan đúng không? Thì chúng ta mới châm vào tròn như sau là chúng ta có thể nhân bản đối tượng lên và lại xóa mặt cô gái thì lại nhìn mặt cô gái dưới. Nhưng cái nền của chúng ta thì sẽ rất là cổ, nó hơi thu vàng một tí, bởi vì tôi muốn ám màu vàng mà. Nhưng mà đến mùa đông em muốn là lạnh hơn, ok tôi sẽ chọn vào biểu tượng lạnh hơn, tôi sẽ chọn màu xanh. Em nhìn thấy chỗ này lạnh hơn chưa? Nhưng da mặt cô gái bị xanh nét, đúng không ạ? Vậy thì người ta mới sinh ra cái trò là người ta nhân bản là Ctrl G. Đúng Ctrl G chưa? Sau đó thì chúng ta chọn vào image và chúng ta chọn vào adjustment và chúng ta chọn vào biểu tượng là photo filter. Thì trong phần này tôi cho bạn xem là tôi đẩy cái này lên. Các bạn có nhìn thấy hình này của tôi là đang là màu ấm không ạ? Mùa thu không ạ? Như này chưa? Thì sau khi tôi chọn xong này tôi có hai cái ảnh. Tôi muốn xóa cái mặt cô gái để nhìn cái mặt dưới thì tôi sẽ làm rất là đơn giản thôi. Đó là tôi chỉ cần tạo ra mặt nạ và tôi dùng bút B. Bút B đấy thì tôi sẽ chọn là màu đen. Tôi sẽ tăng giá trị màu đen lên. Nhìn chưa? Tôi tăng màu đen lên được không ạ? Nhìn chưa? 48 tôi xóa mặt cô gái. Thì sau khi ra mặt cô gái thì các bạn có thấy là cái da mặt cô gái giữ nguyên vị trí đầu không ạ? Nhưng cái khung cảnh đã khác nhau rồi. Nhìn này. Bạn thấy chưa? Ok. Điều phần này chưa đã? Đấy thì cái việc mà khi các bạn làm, các bạn phải lưu ý là cái mặt nạ rất quan trọng. Và khi làm chỉnh màu thì luôn luôn phải làm sao? Nhân đôi đối tượng lên. Đồng ý chưa? Tiếp theo, trong phần giá trị về chỉnh màu nữa thì chúng ta chọn vào image, chúng ta chọn vào đây và chúng ta chọn vào photo filter đã qua. Thì bây giờ chúng ta chọn đến phần color, nhìn lên chỗ chữ color look nha. Thì lúc này các bạn nhìn này, đây là giá trị người ta gọi là chỉnh màu có sẵn. Có sẵn nghĩa sao? Nó có các hiệu ứng, em chỉ chọn vào nó sẽ được ra cái đó, không cần phải làm nhiều đâu ạ. Hiểu cái này chưa? Thừa ấn nhận. Nào, chỉnh màu có sẵn, tôi tích vào đây một cái thì nó sẽ ra một cái hệ thống bảng màu cho các bạn lựa chọn. Nhìn thấy cái bảng này chưa? Lúc này tôi sẽ chọn vào cái phần 3D. Thì cái này nó tương ứng với các thể loại về máy chụp ảnh của các bạn. Nhìn đây là nó có thích hợp với các loại máy chụp ảnh này. Đấy. Và lúc này tôi sẽ chọn vào biểu tượng đầu tiên thì các bạn nhìn này, đây là blend màu xanh đỏ. Hôm trước tôi đã dạy cho bạn chiêu thức là trộn giữa màu xanh và màu blue rồi đúng không ạ? Xanh lá cây đúng không ạ? Còn nhớ cái bài đó không ạ? Rồi ấn vào đây thử xem nha, được luôn như thế. Nhìn thấy màu chưa? Màu có sẵn luôn. Các bạn hiểu cái màu này có sẵn chưa? Là preview là trước này và sau này, trước và sau, nhìn nhau. Rồi,
Sau khi chỉnh xong có nhiều người bảo em không thích cái này đâu, em chọn cái khác. Ok, vậy thì bạn sổ xuống giúp tôi cái. Đây à, cái này nó có nhiều cái, tôi chọn vào cái thứ hai, bình thường. Cái thứ ba sẽ có đẹp không? Cái thứ ba bình thường. Chọn vào cái thứ tư. Đây là phong cách của màu của phim. Chúng ta sẽ bắt gặp những cái phim mà từ ngày xưa, ví dụ như phim của Nhật, phim Nhật Bản em. Nó hay có những cái màu tông màu như này thì chúng ta có thể chọn màu phim. Tất nhiên màu phim Hàn Quốc thì câu chuyện khác nhá. Hiểu cái này chưa? Màu hơi ố tẹo. Và sổ xuống thì ở đây nó có các thể loại cho các bạn chọn lựa. Ví dụ đây là màu tươi, nhìn thấy chưa? Sổ xuống nữa thì chúng ta sẽ chọn vào tiếp theo, chọn màu này, sổ xuống chọn đây. Ở đây nó có các loại thư viện cho các bạn chọn lựa. Bạn cứ chọn thôi. Tại vì nó là thư viện mà. Em được quyền chọn. Đấy, được chưa? Hiểu phần thư viện chưa? Tiếp theo chúng ta sẽ chọn vào phần edit và chúng ta chọn vào đây thì ở đây nó sẽ có tiếp theo một cái nữa, đó là phần Ctrl Y. Nhìn Ctrl Y chưa? Ctrl Y là ảnh là gì? Chúng ta làm ảnh âm bản và dương bản. Đã giờ đi chụp phim chưa? Em biết cảnh chụp phim ở trong bệnh viện không ạ? Rồi. Ấn vào đây phát là tự khắc nó trở thành cái đấy. Nhìn này chưa? Ảnh âm bản và dương bản mà. Vậy thì cái ảnh âm bản dương bản này nó sẽ kết hợp được cái gì? Thì chúng ta sẽ có một cái cách kết hợp, đó là biến ảnh trở thành nét vẽ. Các bạn ghi cách biến ảnh trở thành nét vẽ như sau. Chúng ta sẽ chọn một cái là Ctrl O. Chúng ta sẽ chọn một cái hình ảnh là chúng ta chọn vào thư viện ảnh. Chúng ta sẽ chọn đến phần chân dung. Chúng ta sẽ chọn biến nó thành nét vẽ như sau. Ok. Các bạn nhìn thấy tên này chưa? Râu ria kim nhỉ? Muốn mà cho râu nó mọc nhiều hơn ấy, biết râu mọc nhiều hơn nhá, thì người ta phải cắt một cái râu ra. Em nhìn thấy cắt một cái râu và chơi tròn này như này. Đã giờ cắt một cái râu chưa? Đây, thì để muốn mọc như nhiều râu người ta sẽ dùng cái công cụ bút bê như bình thường. Và cái bút bê này cái nét nó phải là chỉ là một thôi. Còn nhớ không ạ? Và lúc này sau cái nét là một thì tôi dùng bút Y ngắn và tôi chỉ vào cái màu của cái râu đó. Nhìn không? Và B. Lúc này chúng ta sẽ chơi một trò như sau, tôi vẽ vào nhảy. Được chưa? Các bạn có thể làm sao? Tại sao phải vẽ cái này nhá? Nhìn này, tôi vẽ nhanh được không ạ? Nhìn chưa? Vẽ là một cái râu đúng không? Thì cái râu đấy mà muốn là đầu nó to, đầu nó nhỏ thì các bạn biết là hôm trước tôi dạy cho bạn chiêu thức là cái bút là đầu to và đầu nhỏ đúng không ạ? Phải nhớ bài đấy nhá. Nào lúc này chúng ta sẽ chơi một trò như sau, lập ra một đây mới, tôi vẽ trước một cái râu. Được chưa? Vẽ râu thì nó phải quay lung tung đúng không ạ? Phần thứ hai, sau khi chúng ta sẽ chọn một tiếp theo một cái hình nữa như này thì chúng ta sẽ chọn là tắt cái hình ảnh dưới đi. Dùng công cụ M quét qua toàn bộ. Nhìn coi qua toàn bộ chưa? Ctrl C là copy đúng không? Và muốn biến cái này trở thành một cái công cụ brush thì các bạn có đồng ý với tôi chọn vào edit và tôi chọn vào biểu tượng làm sao hả? Có phải là chọn vào bút như này không ạ? Và sau khi tôi chọn xong này tôi có bút rồi thì bắt đầu tôi sẽ chơi trò như sau, tôi tắt mắt này đi, bắt đầu có đúng không? Bỏ cái hình ảnh này đi. Bắt đầu chơi trò nào vẽ đâu? B. Tại vì có rất nhiều người thích vẽ đâu đúng không? Đây tôi sẽ chọn vẽ đâu này rơi tầm khoảng 10. Rồi đâu bé tầm này được chưa? Nhìn này chưa? Đậm hơn tẹo nữa cho nó dễ hơn. Rồi, lúc này nhá, F5 điều chỉnh cái đầu bút này thì ở đây nó có phải thưa ra không ạ? Phần thứ hai ấn vào Shape Dynamic để chỉnh độ to nhỏ của đầu bút không ạ? Đúng chưa? Và độ xoay hết cỡ thì nó tung beng như này thì nó không đúng, nhưng mà tôi chỉ xoay hơi ít thôi. Đây, như này chưa? Không chưa? Rồi, sau khi làm xong bắt đầu người ta bị chơi trò như này, người ta vẽ như này. Tôi sẽ to 5 tẹo nữa cho bạn. Như này chưa? Đây, thì sau khi mà bạn vẽ xong này thì bạn sẽ tăng sắc độ lên cho tôi là màu đậm. Chỉnh nhỏ lại đúng không? Đây. Chọn cái màu của nó, Y chỉ vào đây này, nhìn chưa? B, muốn giống màu thì phải chọn như này thì mới giống được. Nhìn không ạ? Đấy, thế là chúng ta có phần này rồi.
Chúng ta vẽ những cái râu càng dễ thì càng tốt. Đây, ok, tôi đã có rồi. Tôi vẽ thêm vào đây tí. Nhìn chưa? Ok, chỉnh vào màu đen một tí được không ạ? Chỉnh vào đây. Nhìn nha, tôi sẽ có sắc độ nhá, các bạn nhớ nha, phải có sắc độ nha thì cái râu nó mới giống được, nhìn đúng không ạ? Đấy, các bạn nhìn chưa? Thế là tôi đã vẽ râu rất là dễ dàng. Các bạn vẽ thêm mà. Các bạn đồng ý không ạ? Sau khi vẽ thêm xong thì chúng ta mới ép toàn bộ cả hai này là Ctrl E, tôi nhắc lại vậy thôi. Còn bây giờ mới là đi phần chính, đó là chính xác là tôi sẽ biến nó trở thành vẽ chì hay là nét vẽ được không ạ? Bởi vì chúng ta sẽ làm như sau. Công việc đầu tiên, bước 1 để muốn ảnh trở thành nét vẽ, Ctrl G. Bước 1. Bước 2, bạn biến ảnh trở thành đen trắng. Muốn ảnh trở thành nét vẽ phải là đen trắng không em? Thì biến ảnh đen trắng bằng lệnh gì ạ? Rồi, Ctrl Shift V là cách nhanh nhất đúng không? Rồi, Ctrl Shift V. Được chưa? Bước 3, Ctrl G cái lớp ảnh đen trắng lên làm 2. Đấy, đây là sau này mà các bạn muốn là vẽ râu của các bạn lên thì nó cũng không khó lắm đâu. Nhìn nhá, chúng ta có thể thêm râu của chúng ta được vào mà. Nhưng vấn đề là thêm như nào, sắc độ như nào thì bạn phải tính. Và cái râu nó phải có rất nhiều, bởi vì có những cái oằn ra là xong cái này thì có những cái là phải lộn ngược lại, rồi có những cái nó hơi thẳng, rồi có những cái hơi cong. Thì bạn vẽ một lúc xong thì các bạn sẽ thấy là râu rất là chuẩn. Hiểu cái này chưa hả? Ok. Nào, quảng cáo cho việc rau cạo râu. Cạo cái mất luôn râu. Mà rõ ràng thằng ấy làm cái râu nhưng mà mình vẽ râu vào. Nào, sau khi làm xong thì cái này tôi đã có ảnh rồi, tôi ấn vào Ctrl Y. Ctrl Y là có phải là trở về âm bản và dương bản không ạ? Đúng chưa? Nhá, layer này, layer 1 là đen trắng, layer 2 là layer cũng là đen trắng nhưng đảo ngược màu. Thì trong phần đảo ngược màu này người ta có một tính năng hôm trước tôi dạy cho bạn về hòa trộn. Cái tính năng hòa trộn nó nằm ở đâu? Thì đây, tôi cho bạn xem. Tôi sổ xuống một cái, tôi sẽ chọn vào biểu tượng đó là phần Color. Nhìn chữ Color chưa? Thì đây là một trong những giá trị hòa trộn là làm gì ạ? Sáng ảnh. Và làm sáng ảnh thì có phải màu ghi và màu đen biến mất không ạ? Chính xác chưa? Hôm trước học cái này chưa? Đấy, học cái này để làm cái này đấy ạ. Và sau khi mà tôi chọn xong thì các bạn sẽ thấy làm sao ạ? Nhìn này, các bạn thấy là trắng tinh không ạ? Bởi vì bản chất là tôi đã đọc hết màu ghi màu đen rồi, làm sáng ảnh mà, đúng không ạ? Sau khi làm xong người ta mới dùng cái thủ thuật như sau là với cái hình phía trên, tôi chọn vào filter, tôi chọn vào other và tôi chọn vào biểu tượng đó là minimum. Nhìn chưa? Thì cái minimum này nó có tính năng là dịch chuyển về hình giữa đen trắng với nhau, thì nó tạo ra cái nét màu đen của đối tượng và độ trắng của đối tượng thì ấn vào đây thì các bạn sẽ có. Nhìn chưa? Và sau khi tôi làm xong này, tôi ấn OK thì tôi đã có được cái hình ảnh là biến nó trở thành gì? Nét vẽ. Nhìn thấy nét vẽ chưa? Em nhìn nét vẽ này của tôi chưa? Có sợi tóc này, vẽ từng nét này, nhìn chưa? Có nhiều người sau khi làm xong đến đây thì chúng ta có thể ép hai đối tượng này làm một bằng Ctrl E. Và có phải là có hai hình như này không ạ? Chúng ta ấn vào Ctrl G thêm độ nữa là nhân bản làm 2 và tôi dùng một giá trị đó là multi. Bạn nhìn này chưa? Và lúc này chúng ta sẽ có một giá trị nét vẽ. Biến thành nét vẽ chưa? Bởi vì sau này ấy, khi người ta làm quảng cáo ấy hay là poster cho một giá trị đấy thì có phải là ảnh ngoài là đen trắng và vẽ nét vẽ, nhưng mà sau đó đi qua phần mặt ấy thì nó có màu. Tôi sẽ làm ra một cái vết chém từ trái qua phải và chỗ đấy nó sẽ xuất hiện màu trong đó và tôi sẽ đặt chữ trong đó thì sao? Làm ra phim cực kỳ nhiều phim làm cái kiểu này. Các bạn nhớ nhá. Và các bạn nhớ một điều, để muốn làm điều đấy thì các bạn phải nhớ là có cái đầu bút. Và đầu bút đấy nó sẽ giống như vệt sơn quẹt quẹt. Vậy chúng ta sẽ kiếm vào bút sơn. Có đúng không ạ? Có nhìn bút sơn không ạ? Rồi. Thì chúng ta kiếm về bút sơn trong cái thư viện của chúng ta đã copy nhau rồi đúng không? F12. Nào tiếp theo, image. Chúng ta chọn vào đây thì các bạn có nhìn thấy cái phần Ctrl không ạ? Tiếp theo chúng ta chọn đến đó là poster. Em biết làm cái áp phích không ạ? Thì cái poster này là một trong những cái ảnh là biến ảnh trở thành mảng. Có nghĩa là cái chân dung của em đang rất là mịn màng, nhưng bây giờ tôi sẽ biến nó trở thành những mảng miếng thôi, nó ít mảng thôi nhưng vẫn ra em. Cái này được áp dụng cho gì ạ? Bìa sách. Cái này áp dụng cho poster phim. Cái này áp dụng cho những cái việc em làm quảng cáo poster cho về ca sĩ. Thì bạn sẽ dùng chiêu thức này rất là hay. Nào các bạn nhìn nhá.
Sau khi tôi chọn vào poster thì các bạn có nhìn thấy ở đây tôi sẽ có 4 sắc độ không ạ? Các bạn nhìn thấy ảnh 4 sắc độ chưa? Tôi sẽ chọn vào giá trị là 2 sắc độ thì bạn sẽ có được cái này. Như này chưa? Bởi vì nhiều người đấy, người ta chọn vào cái này xong người ta mới dùng chiêu thức là dùng qua filter. Có nghĩa là sau khi dùng poster rồi thì nó sẽ có filter như nào. Tôi chọn vào filter, tôi chọn vào pixel và tôi chọn vào cái này. Các bạn có nhớ cái này không ạ? Cái này là hệ thống làm cho ảnh chìm vào nền nhưng mà theo dạng chấm chấm này. Mặt nạ cho filter của cái ảnh đấy. Ok, chúng ta chọn vào đây. Và tất nhiên các thông số này là đây là số lớn thì chúng ta đặt như này. Đây là cấp độ hạt 1, hạt 2 và hạt 3 và hạt 4. Chúng ta chọn vào đây bằng 0. Chúng ta sẽ gõ vào đây bằng 0. Chúng ta chọn vào đây bằng 0 và chúng ta chọn vào đây bằng 0. Thì lúc này tôi nói ok thì cái này nó sẽ tạo ra vết chấm. Em nhìn thấy poster này chưa? Đấy, các bạn có thấy là bên nước ngoài người ta có một cái cô gái mà tóc ngắn không ạ? Làm mặt xanh đỏ tím vàng ấy. Em phải xem được cái cô gái đấy thì mới biết là cái poster người ta hay làm theo kiểu nhảy. Nhìn này chưa? Vẫn ra chất đúng không? Rồi, ăn cancel này. Tôi sẽ dạy cho bạn một chiêu thức là tôi chọn vào image và tôi chọn vào đây và tôi chọn vào biểu tượng là poster. Thì trong phần này tôi sẽ chọn cho nó giá trị là số 3. Cái này có thể chọn là số 4. Được không ạ? Thì với cái giá trị số 4 này tôi sẽ biến cái ảnh này trở thành tranh vẽ. Em biết tranh vẽ theo kiểu màu nước hoặc là tranh vẽ theo kiểu sơn dầu không ạ? Thì người ta sẽ chọn kiểu này. Và đặc biệt là những bạn nào vẽ game hay là vẽ wacom ấy, thì thường hay vẽ chân dung của nhau. Nhưng vẽ chân dung của nhau có giống không? Đấy là vấn đề đấy ạ. Và tôi có thể vẽ được điều này. Đúng không ạ? Có nhiều người bảo là em không biết vẽ cái chuyện tranh này như nào. Nhưng mà ví dụ người ta làm minh họa cho một cái bức một câu chuyện là con cóc và cái lá khoai. Thì tôi có thể đi kiếm lá khoai trên mạng và con cóc trên mạng giống hệt thật là nó chính là thật đấy. Nhưng tôi phải biến nó trở thành cái mà tôi vẽ. Thì cái chất nghệ thuật nó mới ok. Chứ bây giờ bạn cắt ghép như thế là không ok đúng không? Nhưng chúng ta có vẽ được mấy độ. Vẽ chúng ta không giỏi thì chúng ta phải có phương pháp. Đồng ý không ạ? Có nhiều phương pháp khác nhau. Thì ở đây tôi cũng dùng phương pháp này. Nào, phóng to. Thì các bạn có nhìn thấy đây là cái mảng miếng không ạ? Thì trong cái phần này nó có một cái đầu bút rất là hay. Bút B của chúng ta nó có mic bút. Nhìn mic bút chưa? Là bút trộn đấy. Cái bút này nó có tính năng như sau là nó có bút dành cho việc vẽ wacom. Các bạn biết vẽ những cái nhân vật game các kiểu không ạ? Thì người ta vẽ bằng bàn vẽ. Mà vẽ bằng bàn vẽ thì người ta phải trộn màu với nhau, thì người ta doa với nhau thì mới được. Thì trong phần này tôi sẽ chọn một cái đầu bút như sau. Đây ạ, tôi sổ xuống. Đây là bút đây. Và tôi chọn đây là bút doa đây ạ. Nhìn này chưa? Bút này là bút gì? Tỉa đây ạ, bút chặn đây ạ. Tất cả loại đầu bút thì tôi chọn cái bút này nhá. Nhìn chưa? Đầu bút hơi to, tôi kéo xuống một tí, nhỏ lại. Nào, xong chưa? Ở phần này nó có 2 phần. Phần thứ nhất là sử dụng màu nguyên gốc của tấm ảnh. Có nghĩa là cái ảnh mà bạn có màu như nào thì bạn dùng đấy, mà không dùng từ màu từ bên ngoài. Đây nó còn có cả chế độ dùng màu từ bên ngoài này. Nhìn này chưa? Thì tôi dùng màu nguyên gốc nhá. Chuyện thứ hai thì các bạn nhìn thấy độ ẩm ướt chưa? Có nghĩa là bạn pha màu thì bạn có pha với nước không? Đây thì đây chính là độ nước đấy. Còn độ màu nó loang ra hay là nhiều đấy thì chọn vào cái này. Nhìn chưa? Nót bút là nót cái đầu bút bao nhiêu phần trăm bạn tính tỷ lệ của nó, chọn vào đây. Còn đây là trộn. Độ trộn của cái màu. Và tiếp theo là áp lực của cái đối tượng bút đấy. Thì bắt đầu tôi sẽ chơi trò như sau, tôi doa qua cái này cho bạn xem. Nhìn này, tôi sẽ chọn nhá. Nào, tăng cho xem này. Em nhìn vết xước chỗ này chưa? Ok, tôi sẽ doa con này. Thì các bạn thấy là màu sẽ tự mịn với nhau. Tôi chọn đầu bút nhỏ hơn, chuột phải tôi kéo vào đây. Em nhìn thấy chỗ này chưa? Rồi ok, tôi vẽ như này. Thì cái này nó sẽ trở thành gì? Em thấy là chúng ta sẽ vẽ được cái này không ạ? Rồi, sau khi làm xong chúng ta phóng to và thu nhỏ cái đầu bút một tí. Rồi ok, vào đây. Như này chưa? Rồi kéo vào đây. Đó, sau đó thì chúng ta sẽ doa qua cái mắt này một tí. Đây, doa qua mắt này một tí. Chúng ta sẽ thu nhỏ cái đầu bút này một tí để chúng ta đi vào những cái chi tiết nhỏ hơn để đi đúng chính xác. Ok, chúng ta sẽ đi này. Cái màu tự nhuyễn vào nhau, em yên tâm một điều như thế đi. Đấy. Cũng tương tự như vậy chúng ta sẽ vẽ vào đây. Chúng ta sẽ doa qua này, doa qua phần này để cho nó chuẩn chỉnh. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ doa qua phần mắt.
Tiếp theo chúng ta sẽ ra qua phần này. Thế là phần mắt chúng ta đã tạm ổn. Rồi, được rồi. Tiếp theo chúng ta sẽ tăng cái đầu bút lên để ra những phần mảng lớn hơn. Đây ạ, những mảng lớn hơn như này thì tôi sẽ ra rất là nhanh rồi. Nào tiếp theo tăng đầu bút lên nữa để đẩy cho nhanh. Chuột phải chọn vào đây. Rồi ok, chọn vào đây. Thế thì các bạn nhìn thấy cái phần mắt chưa? Ok. Em muốn vẽ chân dung của em thì phải theo phong cách này thì nó sẽ rất là đẹp. Đây tôi sẽ chọn vào đây, tôi vẽ vào đây, tôi vẽ vào đây, doa mặt lên một tí, rồi hất lên một tí, hất lên một tí, hất lên một tí. Em nhìn lên vết xước chưa? Rồi tiếp theo cầm và kéo vào đây. Cần này kéo xuống mũi, doa qua phần mũi tẹo. Kéo vào đây, kéo vào đây. Rồi chỉnh vào đây, chỉnh vào đây. Rồi chuyển xuống thì chỉ cần cho đầu bút to ra và doa cho thật lớn thôi, được chưa? Tất nhiên đừng có doa mất râu là được. Nào, chúng ta ra vào đây, chuột phải chúng ta sẽ thu nhỏ đầu bút, bao giờ chúng ta chuốt râu. Nhìn này chưa? Rồi ok, chúng ta chọn vào đây. Tiếp theo chọn vào đây. Nó sẽ chuốt qua những cái phần nào bạn đi qua. Là phần râu chúng ta sẽ đi nốt phần này. Ok, chúng ta sẽ chỉnh vào đây một tí, chúng ta chỉnh xước to này một tí. Cái này chuyên gia làm cho poster thì nó sẽ vẽ rất là tốt. Bài này nó sẽ có một bài liên quan đến cái việc mà tôi sẽ dạy cho bạn chiêu thức là vẽ người nó tung tóe theo dạng sơn. Rồi xong chưa? Rồi phần này chỉnh đây một tí, chỉnh đây một tí. Nhìn chưa? Vẽ như kiểu sơn dầu mà mình bôi màu em. Rất là chất. Rồi. Rồi tiếp theo vẽ vào đây một tí cho nó đẹp hơn. Nhìn này, em nhìn thấy chỗ này vẽ chưa? Rất là giống sơn dầu. Nếu mà bạn nào đi xem tranh thì bạn sẽ biết ngay là cái này là vẽ được như này đấy. Mà em biết là sau này mà chúng ta có quay com thì chúng ta sẽ vẽ rất kinh. Em nhìn chưa? Chất vẽ là sẽ rất là cao. Kéo đây, màu sắc tôi trộn với nhau. Em biết cái trò mà người ta vẽ hai cái miếng màu nó khô mà tôi trộn tôi ra sang nhau được thì lại mịn như bình thường. Để người vẽ game mà em vẽ bọn game là nó sẽ dùng cái này đấy ạ. Nào tóc đây tôi xoa qua đây ạ. Em nhìn thấy chưa? Chất đây ạ. Ok, tôi sẽ kéo vào đây. Sau khi làm xong bắt đầu tôi sẽ chọn sang mảng số 2 và bắt đầu tôi rút vào đây. Đấy, tôi sẽ vẽ rất là nhanh cái phần này, bắt đầu tôi sẽ đi. Ok. Sau khi làm xong được cái phần này xong thì bắt đầu chúng ta những cái đối tượng mà chi tiết thì bạn phải cho cái đầu bút nó nhỏ lại và chúng ta vẽ một cách kỹ lưỡng thì nó sẽ rất là đẹp. Ok, chúng ta chọn vào đây và doa. Tất nhiên phần mắt thì chúng ta phải doa kỹ. Được chưa? Rồi ok, kéo đây. Như này. Ok, vậy thì với cái cách như này chúng ta sẽ tăng giá trị đầu bút này, chúng ta sẽ vuốt qua cái này đúng không ạ? Nhìn này, các bạn thấy là tôi vẽ tóc này đúng không ạ? Và tôi sẽ xoánh như này đúng không ạ? Và lúc này tôi sẽ ra con người đồng chí này một tí, màu này một tí, màu này một tí. Nhìn chưa? Ok, chọn vào đây, ra con màu trắng này tẹo. Đây ạ. Tôi ra con màu này tí cho nó đẹp. Đấy thì đây là một cách người ta làm một cái poster liên quan đến cái hình thể của chúng ta. Và cái vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn. Đó, các bạn nhìn chưa? Đấy thì ví dụ đây là cũng là một cách người ta thể hiện cho poster về ca sĩ hay là về cái hình ảnh mà bạn chỉnh ảnh. Nhưng đừng bao giờ chỉnh ảnh cưới theo cách này nhá. Các bạn hiểu cái này chưa? Và phần thứ hai là các bạn có thấy là trên mạng thỉnh thoảng có những cái cô gái bán hàng chụp tự sướng không ạ? Đằng sau nó hơi loang loang đâu không em? Đằng sau background nó sẽ loang loang lên kiểu màu nước ấy, thì em sẽ chọn cái này thì nó sẽ rất là hợp lý. Ok, thì vừa rồi tôi có chỉ cho bạn về cái tính năng đó là khi người ta chọn vào image mà người ta chọn vào đây thì người ta chọn vào poster right, đúng không ạ? Nhìn chưa? Tiếp theo tôi sẽ dạy cho bạn chiêu thức đó là gì? Cách biến ảnh trở thành cái gì? Ảnh theo kiểu đen và trắng nhưng ở mảng miếng. Các bạn còn nhớ cái lệnh mà cân bằng sáng tối bằng bút y này không ạ? Còn nhớ cái lệnh này không ạ? Rồi ok, vậy thì bây giờ tôi sẽ làm cho bạn xem nhá. Với cái hình ảnh chân dung này, tôi ấn F12 để quay trở ảnh gốc ban đầu.
Nào bắt đầu chơi trò như sau là để muốn làm trò này mang hiệu ứng của poster, tôi ấn vào Ctrl G nhiều lần. 1 2 3 4 5, có 5 cái, nhìn chưa? Và sau khi tôi có 5 cái xong, tôi sẽ chơi trò là toàn bộ cái ảnh này sẽ trở thành đen trắng hết. Nhìn nhá. Đây, ăn căn Z lại cho bạn xem. Ctrl Shift U có phải trở thành đen trắng nhỉ không ạ? Mà cũng chả cần phải như này, mà chúng ta sẽ làm như sau là nhìn này. Ctrl G 1 2 3 4 5, có 5 cái chưa? Tôi tắt bỏ 4 cái trên đi, tôi dùng cái đầu tiên. Có nghĩa là cứ một lần thì tôi sẽ bật một cái lên cho nó dễ hình dung thôi ạ. Nào, tôi chọn cái đầu tiên nhá. Tôi chọn vào image, tôi chọn vào đây và tôi chọn vào ảnh theo kiểu sắc độ. Đây, ấn vào đây. Các bạn có nhìn thấy đen trắng không ạ? Thì cái giá trị bạn kéo ở đây thì chính là mảng to của đen trắng. Đây, mảng to đen trắng này. Còn kéo vào đây thì nó sẽ là mảng đậm của đen trắng. Đúng không? Ok, vậy tôi kéo vào đây, mảng đen nó chỉ có một tí là này thôi. Tôi sẽ lấy mảng đầu tiên chính là từ đây đến đây. Ok nhá, nhìn này. Sau khi làm xong, bạn hãy chọn cho tôi giá trị opacity bằng bao nhiêu phần trăm. Em nhìn thấy chỗ mảng chỗ này không? Nhìn này chưa? Rồi tôi sẽ chọn 50% cho dễ. 50, tất cả đồng nhất là 50. Phần thứ hai, tôi sẽ bật cái ảnh số 2 lên. Ảnh số 2 chưa? Tôi tương tự như vậy, tôi lại chọn vào image, tôi chọn vào đây và tôi lại chọn vào biểu tượng là ảnh đen trắng tiếp theo một lần nữa. Đây. Thì lúc này tôi sẽ kéo vào đây một tí. Nó rộng hơn chưa? Rồi, lại ok. Và lúc này tôi ấn vào 50%. Em nhìn thấy có mảng trung gian chỗ này không ạ? Đậm, trung gian. Có rồi đúng không? Tiếp theo, tôi lại bật cái ảnh lên tiếp theo nữa. Đây, ảnh ở trên này. Tôi lại chọn vào image, tôi chọn vào đây và tôi lại chọn tương tự như vậy. Thì cái ảnh này tôi sẽ chọn nó lùi vào trong một tí để cho nó mất phần này đi. Nhìn phần này chưa? Rồi, ok. Thì phần này tôi ấn vào số 5. Các bạn có thấy là tôi chuyển từ đậm, trung gian và sáng chỗ này chưa? Xong rồi này chưa đã? Rồi, tiếp theo tôi sẽ chọn vào tiếp vào đây bên này. Đây, hình đây. Lại chọn vào image, tôi chọn vào đây và tôi chọn vào đen trắng. Thì lúc này tôi sẽ phải chỉnh lại là bên này nó sẽ lấn sang bên này. Ok, tôi lại chọn số 5. Bạn nhìn thấy chỗ này nó có phần trung gian chỗ này chưa? Xong chưa? Rồi, tiếp theo cái cuối cùng tôi chọn vào đây là cái cuối cùng này. Image chọn vào đây và chọn vào đen trắng. Tôi đẩy sang bên tay trái. Được như này không ạ? Và tôi ấn vào số 5. Thì các bạn có nhìn thấy tôi đã làm ra một cảnh đen trắng như này không ạ? Hiểu phần này chưa đã? Ok. Sau khi tôi đã có được xong phần đấy, tôi chơi một trò như sau, tôi chọn tất cả những cái vùng đen trắng đấy ép lại thành một. Mục tiêu đầu tiên muốn làm được cái hiệu ứng này ép lại thành một để dùng một cái filter có giá trị đó là làm xước hình. Nhìn này, tôi sẽ ấn vào Ctrl E là ép lại. Các bạn đồng ý tôi chỉ có 2 đối tượng không ạ? Như này chưa? Hiểu cái này chưa đã? Rồi, bắt đầu làm nhá. Thì riêng phần ảnh phía trên tôi dùng một lệnh như sau. Đó là chọn vào filter, chọn vào style và chúng ta chọn vào wind là gió. Các bạn nhìn gió chưa? Ấn vào đây một cái. Thì cái biểu tượng lúc này nó sẽ xước bên trái, thì tôi muốn là xước từ trên xuống dưới thì sao? Nhìn nhá. Muốn xước từ trên xuống dưới thì cái này đang bị quay ngang, tôi ấn vào quay ngang cái ảnh đi. Nhìn, các bạn nhìn cho tôi nhá, nhìn này, đoạn này tôi sẽ làm xước cho bạn xem. Filter, chọn vào đây và chọn vào phần win, nhìn win chưa? Sau phần win thì các bạn nhìn này, tôi sẽ có giá trị xước. Thì đầu tiên nó xước nha. Em có nhìn thấy biểu tượng xước của những cái chấm chấm này cứ xước về bên tay trái chưa? Thì tôi sẽ dùng lặp lại bằng công cụ là Alt F, nó xước thêm phần thứ hai. Alt F chúng ta sẽ có một giá trị là lần thứ 3 và Alt F tiếp theo một lần thứ 4 nữa bạn sẽ có được điều này, nhìn chưa? Sau khi làm xong chúng ta mới chơi trò như sau, đó là Ctrl T và đảo ngược lại. Đảo ngược lại thì có phải nó sẽ trở về định dạng như này không ạ? Enter, chúng ta sẽ trùng khít vào hình. Các bạn nhìn thấy hình ảnh của tôi chưa? Tôi có thể làm một cái poster như này. Và tất nhiên sau khi làm xong tôi có thể chọn overlay, thì ở đây nó có một giá trị này. Đây là hiệu ứng tôi sẽ làm ra một tấm ảnh để làm poster của tôi. Vậy cái này người ta có thể làm cho chữ được không? Các bạn nhớ nhá, cái này có làm cho chữ được không? Thì bây giờ chúng ta sẽ đánh một cái chữ và thử làm thôi, xem nó có được không ạ? Thì lúc này chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng đó là T, áp dụng với chữ, tôi đánh vào đây. Chúng ta đánh một cái chữ nào đó. DG. Và sau khi chọn DG xong thì cái ảnh này của tôi đang là màu gì ạ? Màu cam. Tôi sẽ chọn màu cam cho các bạn. Và tôi ấn vào Ctrl T và tôi kéo phóng to cái chữ màu cam ra. Đấy ạ.
Sau khi có màu cam xong tôi copy thành hai cái bằng phím Alt thì có phải là cái này là màu trắng không ạ? Tôi sẽ chọn là cái này là màu trắng thì nó mới làm được cái biểu tượng xước đấy nhá, các bạn nhớ nhá. Ok, tôi chọn màu trắng chưa? Sau khi đã có màu trắng xong thì các bạn nên lưu ý là cái ảnh này, chữ này đang mang vẫn là biểu tượng của chữ thì phải muốn trở thành ảnh thường mới làm được cái này. Thì chúng ta phải làm sao? Chuột phải chọn vào Rasterize Type thì có phải trở thành thế này không ạ? Lúc này sau khi làm xong bắt đầu người ta mới chơi trò như sau, đó là chọn vào filter, người ta chọn vào biểu tượng đó và người ta chọn vào biểu tượng win thì có phải nó xước theo chiều đồng ngang này các bạn nhìn này. Nhìn xước theo chiều đồng ngang chưa? Chúng ta ấn vào filter, chúng ta chọn Alt F thì nó xước thêm lần thứ hai và filter chọn Alt F lần thứ ba nó sẽ xước nhiều hơn, nhiều hơn chưa? Sau khi xước nhiều hơn chúng ta chơi trò là Ctrl T và chúng ta thay đổi chiều của cái chữ một tí. Lúc này chúng ta lặp lại cái lệnh filter mình vừa làm, chúng ta chọn vào filter và chọn vào Alt F. Chúng ta chọn filter chọn vào Alt F lần nữa thì như này, và chúng ta chọn vào filter chọn Alt F thì lần thứ ba được như này đúng không ạ? Cũng tương tự như vậy này, ấn vào Ctrl T lại xoay thêm một độ nữa, được chưa? Như này chưa? Chúng ta sẽ ấn vào Alt F. Chúng ta sẽ chọn vào Alt F lần nữa và chúng ta chọn vào Alt F lần nữa. Rồi xong rồi lại ấn vào Ctrl T và xoay cái chiều này đi một tí nữa, nhìn không ạ? Nào, xoay một chiều này nhá. Thì có phải nó sẽ trở về cái bên tay trái của chúng ta là cái này không ạ? Nào, chúng ta chọn vào Alt F. Xước trái, Alt F xước trái và Alt F xước trái nữa, được chưa? Rồi, sau khi làm xong lại chúng ta lại ấn vào Ctrl T và chúng ta xoay cuối cùng là quay trở về thì có phải là chính là chữ DG như này không? Nhìn này chưa? Và sau khi làm xong chúng ta chỉ cần cho xuống dưới một đối tượng thôi là được rồi. Các bạn có nhìn thấy chữ DG tôi sẽ được như này không ạ? Thì đây chính là làm ra một cái hiệu ứng cho chữ, người ta sẽ dùng chiêu thức này. Ok, xong chưa? Rồi, vậy thì cái hiệu ứng vừa rồi làm ra poster như vừa rồi thì tôi sẽ dạy cho bạn hai chiêu thức là biến nó trở thành những cái biểu tượng xước nước nhà này, các bạn nhìn chưa? Và phần thứ hai là chúng ta sẽ chọn tiếp theo, các bạn nhìn này. Rồi, vậy thì qua poster rồi đúng không? Bây giờ chúng ta sẽ chọn vào Gradient Map. Các bạn đi Gradient Map. Học đến phần này chúng ta sẽ nghỉ luôn ở phần này luôn nhá, là poster. Cái Gradient Map là một trong những giá trị cực kỳ quan trọng trong việc blend màu. Bởi vì là chúng ta đã làm quen với cái việc là chúng ta học về gradient rồi. Thì cái gradient nó có tính năng là khi bạn phủ lên một tấm màu thì sao ạ? Đây ạ, ở Ctrl O. Tôi sẽ chọn đến một cái là OE, chúng ta chọn Photoshop và chúng ta chọn vào sửa ảnh và chúng ta chọn vào gơn. Thì trong phần gơn này tôi có một cái ảnh cô gái như này. Thì như buổi trước để chúng ta được học đó là gradient, nên là tôi sẽ lập ra một cái layer mới và tôi chọn một cái gradient. Thì gradient lúc này thì chúng ta sẽ chọn một cái biểu tượng là hình này đúng không ạ? Chúng ta kéo từ trái qua phải này. Nhìn này, kéo từ trái qua phải chưa? Nhìn này. Thì hôm trước chúng ta đã học là khi chúng ta chọn vào Shortline thì có phải là chỗ này nó sẽ tím và chỗ này nó sẽ vàng không ạ? Đúng chưa? Mà cái gradient này nó bị buồn cười cái là nó vẫn tuân thủ theo giá trị về của cái hướng gradient. Nếu tôi kéo ngược lại thì sẽ như này. Đúng không ạ? Vậy thì cái điều này là điều nó không được chuẩn xác. Tôi muốn là tại sao lại sự khác biệt trong này thì cái phần Photoshop là người ta có biểu tượng là gradient map, nó có nghĩa là những cái gì màu sáng sẽ ám vào khu vực sáng của tấm ảnh, những cái gì tối sẽ ám vào khu vực tối của cái ảnh. Thì đấy mới là giá trị. Các bạn hiểu cái này chưa? Rồi ok, vậy thì bây giờ chúng ta quay trở sang nhìn này. Các bạn nhìn này, trong quy trình khi mà tôi chọn vào gradient, cái hiệu ứng mà chỉnh màu đấy thì người ta không bao giờ chỉnh màu từ đây đến đây và đến đây. Tất cả những cái này là chỉnh màu trực tiếp trên ảnh. Các bạn đồng ý đâu điều nào ạ? Ví dụ chúng ta chỉnh xong rồi chúng ta bảo không, em muốn quay trở lại em chỉnh thông số nữa thì người ta không quay trở lại được, bởi vì cái này là chỉnh trực tiếp. Em hiểu cái này không ạ? Và toàn bộ tất cả những hệ thống mà chỉnh màu đấy người ta sẽ nằm ở đâu? Nó nằm ở đây nè các em. Tôi dùng nhiều nhất là trong đây, còn cái này tôi chỉ cho ví dụ các bạn là nó sẽ chỉnh ra sao thôi. Nào, chỉnh từ đây đến đây, nhìn thấy chưa? Và sau khi tôi chọn vào gradient map này, nhìn này, ở đây nó tự sinh ra một cái layer, nhìn layer chưa? Thì cái này nhá, tôi sổ xuống và tôi chọn là màu vintage thì tôi sẽ chọn là màu tím và vàng. Thì các bạn nhìn thấy ấn OK cho các bạn xem. Thì có phải là màu vàng nó ám vào khu vực màu vàng của đối tượng ảnh đúng không ạ? Màu đậm sẽ ám vào khu vực màu đậm của tấm ảnh đúng không ạ? Mà nó không phải đi theo từ trái qua phải hoặc từ trên xuống dưới đúng không ạ? Các bạn hiểu cái này chưa? Cái này rất quan trọng. Bởi vì cái này các bạn chỉ cần sưu tầm cho tôi tất cả những hệ thống về gradient thì bạn chỉnh màu cực kỳ kinh. Ra ngoài chỉ cần dùng cái gradient là xong rồi. Đó, ok, 60 cái thì kinh rồi, nhìn chưa? Và sau khi làm xong bạn chỉ cần dùng một thao tác là gì ạ? Sổ xuống và chọn vào Shortline, nhìn chưa? Thì các bạn nhìn lại ảnh trước và sau này.
Ảnh trước nhá, ảnh sau này, ảnh sau nó sẽ thắm hơn, nó sẽ đủ độ hơn, nhìn không ạ? Nhưng mà cái này lại liên quan cái việc như sau, các bạn để ý này. Khi chúng ta chỉnh vào gradient, chúng ta bảo là em muốn chỉnh cái này thành cái thông số nó nhẹ hơn tí được không ạ? Thì bạn nhìn này, đối với cái chỉnh mà từ đây thì bạn tích vào đây một cái thì bạn sẽ có được cái màu. Bạn chỉnh lại được không ạ? Tôi muốn chỉnh theo tông lạnh được không ạ? Đây thì chỉ cần chọn cái này thôi. Tôi chọn vào đây là màu trắng. Cái này tôi sẽ chọn là màu xanh là được ngay. Được cái là chỉnh đủ các thể loại màu khác nhau, ấn ok vào đây thì bạn có nhìn thấy thành tông lạnh không ạ? Nhìn thành tông lạnh chưa? Từ nóng chuyển thành lạnh rất là đơn giản, nhưng cái này nó hơn hẳn so với cái này. Em chỉnh này chỉnh trực tiếp thì nó chết luôn ở từ cái tấm ảnh thôi, không chỉnh được lại nữa. Còn cái này chỉnh được lại bằng cách lại tích nút vào đây. Nhìn chưa? Được quyền chọn lại mà. Nhìn chưa? Chọn xanh đỏ tím vàng các kiểu. Thì đấy là việc mà chúng ta chọn lựa. Hiểu cái gradient map chưa? Vậy với gradient map này em chỉnh được các loại tông màu khác nhau từ tông nóng đến tông lạnh. Nhưng với điều kiện em về nhà kiếm cho tôi tất cả gradient. Đi download gradient về là chắc chắn ngon. Hiểu cái này chưa đã? Rồi, nào các bạn nhìn này. Vậy thì có những cái câu chuyện như sau, đó là em chỉnh được một cái ảnh rồi, nhưng em rất là muốn cái tông màu này anh chỉnh đẹp quá. Em muốn là cái này có thể chỉnh cho cái ảnh tiếp theo của em được không? Em lại phải làm lại các thông số đúng không? Thì đây là cái câu chuyện là nhân bản cái việc chỉnh màu. Các bạn đi cách nhân bản chỉnh màu như sau. Cách nhân bản chỉnh màu. Thì các bạn có nhìn thấy vừa rồi tôi đang dùng cái gradient map ở đây không ạ? Tôi muốn nhân bản cái này sang một tấm ảnh mới thì tôi sẽ chơi hình tròn như sau, đó là Ctrl G. Ctrl G là bạn biết làm gì không ạ? Ctrl G là group cái layer đối tượng chỉnh màu này vào một cái folder mới, là Ctrl G nhá. Nhìn này, nhìn này chưa? Rồi thì bây giờ tôi sẽ bật một tấm ảnh mới để cho các bạn xem. Tôi sẽ tắt bỏ cái ảnh này đi, tôi sẽ kiếm một cô gái khác đâu ạ. Ctrl O. Đây ạ. Đây nhá, bạn nhìn thấy tôi có hai cái ảnh chưa? Đây là ảnh số 2 đúng không? Đây là ảnh số 1 nhá. Tôi muốn chỉnh rằng cái ảnh này sẽ blend màu giống hệt như thằng bên này. Thì bằng cách nào? Thì bạn có nhìn thấy cái chữ là group này không ạ? Là tôi đã chỉnh màu rồi. Tôi chỉ cần làm một thao tác như sau, đó là sổ cái menu này xuống, chọn vào duplicate group, là nhân bản cái group của tôi lên. Nhưng cái thằng này khi ấn vào đây thì nó sẽ ra sao? Nhìn này, tích vào đây thì nhân bản đúng không? Thì các bạn có nhìn thấy cái ảnh của chúng ta đang làm là 70959 chỗ này không ạ? Là chính là cái ảnh gốc của chúng ta. Nhưng tôi nhân bản là nhân bản cho ảnh nào thì nhân bản bên cạnh là cái ảnh 66955 đúng không ạ? Tôi sẽ sổ xuống, tôi chọn là 66955. Và sau khi tôi chọn nhân bản này thì tự khắc cái group này tự chạy sang cạnh mới, có luôn trên cạnh mới mà không cần phải chỉnh nữa. Các bạn nhìn này, tôi ấn ok, xong chưa? Rồi đúng không? Ấn sang này, chỉnh màu luôn. Nhìn này, trước và sau. Em nhìn thấy chỉnh màu đấy chưa? Bởi vì trong đấy nó dùng gradient map, giống hệt như thằng bên kia. Hiểu cái này chưa đã? Thì đây là trong những cái giá trị mà chúng ta muốn chỉnh được nhiều màu và tận dụng được cái gradient của chúng ta, tận dụng được những cái chỉnh màu chúng ta, thì chúng ta sẽ gom tất cả những phần chỉnh màu vào một group. Sau đó thì chúng ta sẽ copy cái chỉnh màu đó sang những ảnh khác là xong. Các bạn hiểu cái này chưa? Đấy, thì đây là những cái giá trị mà các bạn cần lưu ý cho tôi, đó là phần chỉnh màu. Buổi sau tôi sẽ dạy cho các bạn tất cả những cái phần còn lại trong phần hệ thống chỉnh màu đấy. Bởi vì buổi sau nó sẽ liên quan đến cái việc mà chỉnh sửa làm sao cho tốt. Đây, buổi sau chúng ta sẽ học đến Smart Color. Cái Smart Color là một trong những cái giá trị là bạn cắt ghép từ một cái người này đặt trong một khung hình khác, thì cái người đấy phải nhuốm màu của không gian và thời gian của cái ảnh đó. Và chúng ta sẽ học tiếp theo cái phần này ở đây nhá. Ok, bài hôm nay chúng ta sẽ dừng lại ở đây với cái phần chỉnh màu từ đây. Nhìn chưa? Hôm nay tôi sẽ dạy cho bạn từ đây này. Nhìn chưa? Chạy một phát xuống tận đến đây. Nhìn chưa? Buổi sau tôi sẽ dạy nốt phần còn lại và chúng ta sẽ đi qua phần chỉnh màu ở đấy. Bài hôm nay là bài số mấy nhỉ?